Hello, everyone. Xin chào các bạn. Hi, Isabel, and thank you for translating. Xin chào Isabel và cảm ơn bạn đã dịch cho tôi. And thank you for all the other translators who I don't see on my screen, but I know they are doing great job. Và cảm ơn tất cả các bạn phiên dịch, những người mà tôi đang không nhìn thấy trên màn hình lúc này, nhưng mà tôi biết rằng các bạn đang làm công việc mình rất tốt. Welcome to our special level, the art of joyful life. Và chào đón các bạn đến với một cái cấp độ rất là đặc biệt, nghệ thuật của lòng biết ơn. My name is Noor Ibrahim, Tên tôi là No Ibrahim. and today I'm coming to you to share with you a very practical and interesting life tool. Hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái công cụ rất là thực tiễn và In the thú coming vị. hour, I will try my best Và trong một giờ tới thì tôi sẽ nỗ lực trong khả năng của mình to make all what we learned để làm cho tất cả những cái gì chúng ta học to make it practical and useful for you trở nên mang and tính for me. trở nên thực tiễn và hữu ích với các bạn và với tôi nữa. And I'm sure among you, there are very expert students who came to many DCI global events. Và tôi tin là nhiều người trong các bạn đã tham gia rất là nhiều những sự kiện của Design toàn cầu rồi. And many others who are coming for the first time. Và cũng có nhiều người sẽ chỉ là tham gia lần đầu tiên. So I'd like to introduce myself very, very, very briefly. Cho nên là tôi cũng muốn giới thiệu bản thân mình một chút, rất ngắn thôi, rất ngắn thôi. So we get to know each other on the virtual space. Để chúng ta có thể làm quen với nhau thông qua cái môi trường ảo này. So as I told you, my name is Noor Ibrahim. Và như tôi nói lúc đầu, tên tôi là No Ibrahim. I am DCI practitioner and luckily enough teacher. Và tôi là người thực hành design và may mắn là tôi cũng là một giảng viên design nữa. And in the new structure of DCI, I am the director of the Four Steps Engine Department. Và theo cấu trúc mới của design thì tôi là giám đốc của bộ phận kỹ thuật 4 bước. These departments which take care of our four-step planting to grow our company. Bộ phận này sẽ lo cái việc là chúng tôi sẽ làm gieo trồng 4 bước để mà phát triển công ty. To make sure we are not only teaching but also doing it in real life. Để đảm bảo là chúng tôi không chỉ dạy mà chúng tôi còn ứng dụng nó vào thực tiễn nữa. And I'm very honored and happy to be with you today. Và tôi rất hân hạnh và cũng như rất là vui khi mà được đồng hành với các bạn ngày hôm nay. To discuss together a very interesting life tool. Để cùng nhau thảo luận về một cái công cụ khá là thú vị. Called 100 Lists. Có tên là danh sách 100. And here I would like Jim just to show me the first slide, please. Và tôi muốn nhờ Jim show cho tôi cái slide đầu tiên. We say this life tool is a good start, a good place to start our gratitude practice. Chúng ta nói cái công cụ này sẽ là một cái điểm bắt đầu tốt cho chúng ta để thực hành lòng biết ơn. But before we go to the explanations and to the theory of the life tool, nhưng trước khi chúng ta đi vào việc giải thích cũng như là về lý thuyết của công cụ này, I would like to invite you to do together 1-minute gratitude meditation. Tôi muốn mời các bạn cùng tôi hãy thực hành 1 phút về thiền lòng biết ơn. I'll put my timer for 1 minute and let's go together and close our eyes. Và tôi sẽ đặt thời gian trong 1 phút và chúng ta hãy thực hành cùng với nhau, hãy nhắm mắt lại. And think about one person or one thing we are grateful for this moment, someone or something. Let's do it together. Và hãy nghĩ về một người hay một việc gì đó mà chúng ta biết ơn ở thời điểm này.
Let's open our eyes and come back to the room. Và bây giờ hãy mở mắt ra, chúng And ta quay trở lại phòng nào. I hope I forgot to start my alarm. I hope it was only 1 minute. Tôi quên bấm bắt đầu và tôi hy vọng rằng chúng ta chỉ có thực hành trong 1 phút thôi. And I hope you found some person or something to do this gratitude for. Và tôi hy vọng rằng các bạn đã tìm thấy một ai đó hay một điều gì đó mà các bạn cảm thấy biết ơn. And if you couldn't think of something or someone to practice the gratitude toward, don't feel bad, because in this life tool we will solve this problem. Nếu mà các bạn chưa tìm được ai hoặc là cái việc gì để mà mình có thể biết ơn thì đừng có lo lắng. Trong cái công cụ này chúng ta sẽ làm được điều đó, giải quyết được vấn đề này. I think when we speak about gratitude, we have 2 major problems or argument in our mind appear immediately when we want to mention gratitude. Tôi nghĩ là khi chúng ta thực hành lòng biết ơn thì sẽ có 2 vấn đề lớn hay là 2 những cái tranh cãi lớn trong đầu của chúng ta khi mà chúng ta nghĩ đến lòng biết ơn. First of all, you will tell me, Noor, I don't feel like I have so many things to be grateful for, or I don't know so many people to be grateful for. Các bạn có thể nói là cô ơi, em không thấy nhiều những cái điều hay là nhiều cái đối tượng mà em có thể biết ơn họ hay là biết ơn những cái điều đó. And something else will appear to in your mind is gratitude looks a very good idea, but we really don't know how to make it an exercise or a practice in everyday life. Và một cái điều khác có thể có trong đầu của chúng ta đó là lòng biết ơn cũng là một cái gì đó, một cái ý tưởng gì đó rất là hay, nhưng mà chúng ta không biết làm thế nào để mà thực hành nó trong cái đời sống hàng ngày của mình. So in this life tool, we are going to glue together all the parts we have learned until now and make it into a very nice, practical way of practicing gratitude. Và trong công cụ này thì chúng ta sẽ kết nối lại tất cả những cái công cụ chúng ta đã học được đến thời điểm này để chuyển nó trở thành một cái gì đó mang tính thực tiễn và rất dễ chúng ta để thực hành. Let's review together what did we learn till now. And therefore I will ask Jim, please, can I have the first slide? Và bây giờ chúng ta hãy cùng ôn lại những gì chúng ta đã học đến thời điểm này. Và tôi xin nhờ Jim cho tôi slide đầu tiên. We went through an archaeological journey and we discovered with Professor JB the different layers of schools or of the philosophy that experienced gratitude through all the history till now. Và chúng ta đã đi qua chuyến hành trình khảo cổ và chúng ta cũng đã khám phá ra cùng với giáo sư GB những cái lớp địa chất khác nhau, những triết lý khác nhau mà chúng ta trải nghiệm về lòng biết ơn mà đi xuyên suốt cái hành trình lịch sử. For those of you who are interested in the names of school, I just made a quick slide to remember all the schools. So first school was the accountant. The core or the zero, school zero, was the original teaching, original philosophy, which we call the core teaching. And then comes school number 1, which is the accountants. School number 2 is the map makers. Map makers was the life tool when Seiji spoke about the logical thinking. Those people who took us. Isabel, I'm sorry. I just discovered I'm talking so fast. Với những ai mà các bạn quan tâm đến tên gọi của các cái lớp địa chất này thì tôi xin nhắc lại nhanh cho các bạn. Trước hết là cái lớp lõi, là cái lớp đầu tiên của là cái lớp không của cái lớp địa chất, và sau đó thì chúng ta đến cái lớp thứ nhất là lớp những cái kế toán viên hay còn gọi là những cái trường phái chi tiết, và lớp tiếp theo là lớp những người lập bản đồ hay còn gọi là cái suy nghĩ sáng suốt, tư duy sáng suốt. Thank you so much, Isabel. I'm so grateful for you. Literally, thank you so much. And for the other translators also.
Good. And then we have the third school, as we name them the hippies. And number four, school number four is the swimmers at both ends of the pool. Và lớp thứ ba là lớp những hippie, những anh chàng hippie mà chúng tôi gọi đó là trường phái duy thức, theo là những nhà động viên bơi ở hai điểm And đầu. the fifth school are the magicians. Và chúng ta có điểm cạn là điểm thấp hơn và điểm sâu. Và thứ năm đó là những cái nhà ảo thuật gia. And through all these 2 weekends intensive program, we heard many explanation of each one almost of these schools. Và trong cái cấp độ này thì chúng ta nghe về giải thích của tất cả những cái trường phái này. And for now, what I know maybe you are not interested in the schools. Và tôi biết là có thể là các bạn không có cảm thấy hứng thú lắm với các cái trường phái. And I don't want to make you bored because of the history. All I want is to give a way where we can collect all this information and make it easy to apply. Và tôi cũng không muốn các bạn cảm thấy chán với những cái trường phái này. Nhưng mà điều chúng ta muốn làm đó là chúng ta hãy kết nối những cái trường phái này để làm sao chúng ta lấy được những cái thông tin, những cái kỹ thuật mà để áp dụng trong cái cuộc sống của mình. Why do we want to do that? Tại sao chúng ta lại muốn làm điều này? Because we want to master the art of gratitude to experience joyful life. Bởi vì chúng ta muốn trở nên master hay làm chủ cái nghệ thuật của lòng biết ơn để có được một cuộc sống thật là vui vẻ và hạnh vui vẻ. How can that relate to your life or to our business or to our families? Và nó liên hệ như thế nào đến cuộc sống của chúng ta, công việc của chúng ta và gia đình của chúng ta nữa? The answer is gratitude brighten up our life, our day, our moments. Và cái câu trả lời là lòng biết ơn nó sẽ giúp thắp sáng cái cuộc đời của chúng ta, mỗi ngày của chúng ta và những khoảnh khắc của chúng ta. And plant seeds for harmony. Và gieo hạt giống cho sự hòa hợp. And harmony, as Sage explained in the life tool he taught, is very important to create success, either at home or at the office or wherever we are active. Và sự hòa hợp như thầy Suji có đề cập trong công cụ của mình thì nó vô cùng hiệu quả cho cái thành công của chúng ta ở nơi làm việc, ở nhà hay bất kỳ những hoạt động nào chúng ta tham gia. And as Geshe Michael mentioned previously today in the life tool he taught, và như thầy Geshe Michael có đề cập trong cái công cụ mà thầy dạy trước đó, whenever we express our gratitude or even when we think gratefully about something, bất kỳ khi nào khi mà chúng ta thể hiện lòng biết ơn hoặc chúng ta nghĩ về lòng biết ơn về một cái điều gì đó, this gratitude plants seeds to keep seeing this thing in our life. Thì lòng biết ơn này sẽ giúp cho chúng ta tiếp tục thấy được cái điều này tiếp tục diễn ra trong đời sống của mình. So let's go together and explore how we can apply this and make sure we are introducing gratitude in our daily life. Và bây giờ chúng ta hãy cùng xem chúng ta sẽ áp dụng nó như thế nào để đảm bảo là chúng ta có thể ứng dụng được trong cái đời sống hàng ngày của mình. For this, we will take you in this chart to the first school, which we call them the accountants. Ở đây thì tôi muốn giới thiệu các bạn cái phần đầu tiên trong cái biểu đồ này là về những nhà kiểm toán, những nhà kế toán. So imagine we are going in back in history together in a journey. We discover how did the accountant think about gratitude. Và giả sử như chúng ta quay về lại với cái lịch sử về cái tầng địa chất, chúng ta sẽ nghĩ về việc là những cái kế toán viên thì họ sẽ nghĩ như thế nào về lòng biết ơn, họ sẽ làm như thế nào. And let's take from them their tool to express gratitude. Và từ họ thì chúng ta có cái công cụ để mà thể hiện lòng biết ơn. The accountant loved to make lists. Những cái kế toán viên thì họ yêu thích lập những cái danh sách. In their philosophy, everything was arranged into categories and points and basically lists. Và
họ sẽ hay lập ra những cái gọi là cái phân nhóm, những cái điểm, hay về cơ bản đó là những cái danh sách. So we will borrow this technique from them and try to apply it in our daily life. Và chúng ta sẽ mượn cái kỹ thuật từ họ để mà cố gắng áp dụng trong cái cuộc sống hàng ngày của mình. How can we do that? Làm sao chúng ta có thể làm được điều này? I will remind you of something very sweet and important. Và tôi muốn nhắc lại cho các bạn một cái điều rất là ngọt ngào và quan trọng. For those of you who read the Diamond Cutter book, it's mentioned in the book. Và nếu mà ai trong các bạn đã đọc số sách về năng đoạn kim cương, điều này đã được viết trong sách năng đoạn kim cương. It's called the Circle Day. Đó là được gọi là ngày vòng tròn. If you didn't read the book, here is the explanation. Và nếu bạn chưa đọc cuốn sách đó thì đây là giải thích của tôi. But make sure you read the book after, okay? Nhưng hãy nhớ là sau đây thì các bạn cũng phải sẽ đọc sách nhé. So the Circle Day refers to a quiet time. Ngày vòng tròn là cái ngày mà chúng ta dành cho có cái thời gian tĩnh lặng. We decide to take this quiet time. It could be one day, as it's called Circle Day, one day when we disconnect from everything around us and we just sit in quiet. Và chúng ta quyết định là chúng ta sẽ có thời gian tĩnh lặng, có thể là trong một ngày, và chúng ta sẽ không có kết nối với mọi thứ xung quanh và dành thời gian đó để tĩnh lặng. As you see in this picture, this is the perfect place to do Circle Day in. Bạn có thể thấy trong bức hình này, đây là một cái nơi hoàn hảo để chúng ta có thể thực hiện được ngày vòng tròn. If you cannot go far away in this nice natural place, it's okay to do it at home. The most important is to be disconnected from your daily routine. Nếu các bạn không thể nào đi xa để có những cái nơi được như thế này thì chúng ta có thể thực hành ở nhà. Điều quan trọng là làm sao để mà ngắt kết nối với những cái hoạt động thường ngày của mình. No phones, no messages, no internet. Không có điện thoại, không có tin nhắn và không có internet. Just quiet time, you by yourself and your thoughts. Chỉ là thời gian tĩnh lặng thôi, bạn với suy nghĩ của bạn. Why do we want to do this? Because there, where we are quiet and the mind is calm, all our thoughts start to come up and we can watch them. Tại sao chúng ta lại làm điều này? Bởi vì khi mà chúng ta tĩnh lặng á, thì suy nghĩ của chúng ta nó mới xuất hiện và chúng ta mới thể quan sát được những cái suy nghĩ đó. What can we do after that is exactly when the moment of gratitude practice will start. Và đó chính là cái khoảnh khắc mà chúng ta có thể bắt đầu được cái lòng biết ơn của mình. You will be looking around, no telephone, no internet, nothing. So you might find a piece of paper and a pen. Bạn nhìn xung quanh rồi bạn không có điện thoại, không có internet và không có gì cả, thì bạn có thể kiếm một cái tờ giấy và cái bút. This will... Sorry, go ahead. This will be the start for our gratitude lists. Và đây có thể là nơi bắt đầu cho chúng ta để có được cái danh sách của lòng biết ơn. Actually, it's very powerful to sit intentionally and start to write down lists of people and things we feel grateful for. Và thực sự là sẽ rất là mạnh mẽ khi mà chúng ta có thể ngồi xuống và viết ra tất cả những người và những cái vật, những cái điều mà chúng ta cảm thấy biết ơn. This list will make gratitude come to our life as a scheduled practice. Và danh sách này sẽ giúp cho lòng biết ơn nó sẽ hiện diện trong cuộc đời của chúng ta, giống như là một cái thực hành thường lệ. So we are taking gratitude from being a few minutes whenever we have a break. We are taking it into an intentional, planned way of sitting and writing down things and people we feel gratitude toward.
Chúng ta có thể nghĩ về lòng biết ơn như là việc là chúng ta có thời gian giải lao trong vài phút, chúng ta nghĩ về về cái điều biết ơn, hoặc chúng ta có thể có một cái chủ đích là chúng ta ngồi xuống và viết ra những cái người hay những điều mà chúng ta biết ơn. We are borrowing from the accountants the way they did their philosophy by doing lists. Và chúng ta đang nói đến cái lớp địa chất là những cái kiểm toán viên, và cái cách họ làm là họ sẽ lập ra những cái danh sách. And here we have the name of the life tool, the 100 lists, like so many lists to do. và ở đây cái tên công cụ là những cái danh sách 100, có nghĩa là chúng ta sẽ có rất là nhiều cái danh sách để mà thực hành. And in my experience, what helped me a lot to keep and to how to say to just one minute. I'm hearing my tree crying, so I just stopped. Sorry. What helped me to make this practice more organized is having a journal, a special journal to start writing the gratitude list on. Và cái điều mà giúp ích cho tôi rất là nhiều đó là chúng ta sẽ có một cái cuốn nhật ký để mà chúng ta có thể bắt đầu viết ra những cái danh sách này. So when you are in your circle day and having this quiet time, have a journal with you and dedicate it for only writing the gratitude list inside that journal. Và khi các bạn có được ngày vàng tròn, có được thời gian tĩnh lặng, thì các bạn hãy mang theo cuốn nhật ký và các bạn ngồi xuống viết ra những cái danh sách của lòng biết ơn trong cuốn nhật ký đó. Some tips that can help is to pick very attractive journal for you, something, a design you like, color you like, so you can feel excited to start using it. Và một cái tip dành cho các bạn để mà các bạn cảm thấy hứng thú với cái việc viết danh sách này, đó là chúng ta hãy thiết kế hoặc làm cho nó màu sắc, làm sao để thật sự thu hút cho bạn để bạn ngồi viết. This journal or this intention to start planning our gratitude will answer our first argument, like which is I don't have enough people or things to feel gratitude for. Và cái việc mà ngồi xuống viết những cái danh sách về lòng biết ơn này thì nó giải quyết cái vấn đề đầu tiên của chúng ta về cái việc là tôi không thấy có nhiều người hay là nhiều cái điều mà chúng tôi biết ơn. How we answer this, I will tell you now. Và chúng ta sẽ trả lời nó như thế nào thì tôi sẽ nói với các bạn ngay lúc này. As you know, there is things we call powerful objects for seed planting. Và như chúng ta cũng đã biết thì chúng ta đã có những cái gọi là những cái đối tượng gieo hạt mạnh mẽ, đúng không nào? If you didn't hear about this expression before, it means there are people or things which makes our seeds more powerful when we plant these seeds with them. Nếu các bạn chưa biết nó thì tôi xin giải thích, đó là đây là những đối tượng, những người hoặc là những vật mà sẽ rất là mạnh mẽ cho chúng ta khi mà chúng ta gieo hạt lên những cái đối tượng này. Like parents or teachers. Như là cha mẹ hay là những người thầy của mình. So let's start with parents. Chúng ta hãy bắt đầu với cha mẹ. And here I would like the next slide. Và trong slide tiếp theo này. Yes, thank you, Jim. The first object, the first person we can put on our journal to express gratitude is our parents. Đối tượng đầu tiên mà chúng ta có thể đưa vào cái nhật ký lòng biết ơn của chúng ta đó là cha mẹ của mình. So I would like you to have your journal and start dividing it into certain, like let's say 5 divisions. Và tôi muốn các bạn hãy viết cái danh sách lòng biết ơn này, các bạn hãy chia ra thành phần. Giả sử thì chúng ta có chia ra 5 phần đi. In the first division, we will write parents. Và phần đầu tiên chúng ta sẽ viết về cha mẹ. Because they are super powerful seed planting partners for us. Bởi vì họ là những người mà gọi là những cái đối tác nghiệp vô cùng mạnh mẽ với chúng ta. And it's easy to remember what our parents did for us. Và rất là dễ chúng ta để nhớ đến những cái điều mà cha mẹ đã làm cho mình. And with a little effort we can feel this gratitude for them. Và với điều đó thì chúng ta có thể có được cái lòng biết ơn dành cho họ.
we will need hours and hours to go through the things our mom, for example, did for us. Chúng ta có thể đi qua hàng giờ đồng hồ để nghĩ về những cái điều mà người mẹ đã làm cho chúng ta. The human baby is very delicate, and we literally come to this world knowing nothing. I mean, we need a lot of care to develop. Và em bé thì nó rất là mong manh và khi mà đến thế giới này thì chưa biết gì cả và cần rất là nhiều sự chăm sóc và tình yêu thương. Thinking about what your mom went through to have you, she decided, for example, to risk her life, to go through a lot of pain with so much determination that she will take care of you. Và hãy đi qua những cái điều mà người mẹ đã làm cho bạn. Chẳng hạn như là bà đã đối mặt với rủi ro về mạng sống của bà, phải chịu những cái đau đớn và những cái quyết định khác mà quyết định để mà có thể chăm sóc cho bạn. Let the things be the first things you write in your gratitude journal. Và đây là cái điều đầu tiên mà bạn có thể viết ra trong cái nhật ký là biết ơn của bạn. Same for fathers. We are not discriminating fathers, okay? Và bây giờ chúng ta hãy nói đến người cha. Chúng ta không có sự phân biệt, đúng không ạ? And the list goes, whatever you think about your parents, you will see the list of things you will feel grateful for them will expand and expand. Và chúng ta làm danh sách này và chúng ta sẽ thấy danh sách của những cái điều mà họ đã làm cho chúng ta nó càng mở rộng và mở rộng hơn. That's why I said make the journal in 2 divisions, and for each division keep plenty of empty papers. Đó là lý do mà tôi nói các bạn, chúng ta cần phải phân chia ra những cái khu vực danh sách của lòng biết ơn, bởi vì mỗi một phần thì chúng ta sẽ có những cái trang trống để chúng ta bổ sung sau. You will need to come back and fill these empty papers because your gratitude will increase and you will think about so many things to add to this list. Bởi vì về sau thì chúng ta có thể quay trở lại và có thể bổ sung thêm những lòng biết ơn, bởi vì cái lòng biết ơn đó thì càng lúc nó càng tăng lên và chúng ta sẽ có thể ghi thêm về điều đó. And day after day, và cứ mỗi ngày trôi qua, you will see this list is going longer and bigger and will expand more. Và bạn có thể thấy được cái danh sách này nó sẽ dài hơn, mở rộng hơn. And you will find out that there are so many things to feel grateful for. Và rồi bạn sẽ thấy được rất là nhiều những cái điều mà các bạn có thể có được lòng biết ơn. And by being grateful for those things, you are replanting them again. Và bằng cách biết ơn những cái điều này thì bạn đang tái gieo hạt lại. And the second thing I would share with you to make gratitude more practical. Và điều thứ hai tôi muốn chia sẻ với bạn để giúp cho cái lòng biết ơn của mình nó mang tính thực tiễn hơn. Is these 5 divisions in the journal. Trong cái 5 phần mà chúng ta chia ra trong cuốn nhật ký. So first we start with parents. Đầu tiên chúng ta bắt đầu với cha mẹ. Second we can add teachers. Thứ hai là chúng ta có thể là những người thầy của mình. And the third category could be people who helped you when you needed urgent help. Nhóm thứ ba có thể là những cái người mà đã giúp chúng ta khi chúng ta cần cái sự giúp đỡ khẩn cấp. And you can even go to a gray area for being gratitude to a category of people who you don't really know, but they are helping you. Và bạn cũng có thể có những cái phần biết ơn dành cho những người mà thậm chí là bạn không biết về họ nữa nhưng mà họ đã giúp đỡ cho bạn. Like in this case, for example, the guy or the lady in the grocery store. Trong trường hợp này có thể là một cái bạn nam hoặc bạn nữ nào đó trong cái cửa hàng tạp hóa. Or a colleague at the office who you really you don't have strong connection with or strong relationship. Hoặc là những cái người đồng nghiệp mà bạn đang không thực sự có sự kết nối tốt với họ. These divisions in our journal. Những cái sự phân chia này trong cái cuốn nhật ký của bạn will stretch our mind to see the people who are helping us every day around. Chúng ta sẽ mở rộng kéo căng cái tâm trí của mình với những cái người mà họ đang giúp cho chúng ta mỗi ngày xung quanh chúng ta. So in this case we will be answering the second challenge which will appear in our mind which is
I I don't know so many people to be grateful for. Như vậy thì với điều này thì chúng ta đã giải quyết cái vấn đề thứ hai, đó là tôi không biết nhiều người mà tôi có thể biết ơn về họ. And even if we sit and write one thing in every day, Và thậm chí khi mà bạn ngồi xuống bạn chỉ viết một điều thôi, nhưng mà vào mỗi ngày, or we think about one person each day hoặc chúng ta nghĩ về một người thôi vào mỗi ngày and write it down in the journal, và viết ra trong cuốn nhật ký của mình, we will get to have this gratitude as a practice and as a part in our daily life. và chúng ta sẽ có cái việc thực hành về lòng biết ơn, và nó sẽ là một phần trong cuộc sống mỗi ngày của mình. And by now, and after all the classes we have, Và bây giờ sau khi lớp học mà chúng ta có, you can play around with these lists bạn có thể gọi là làm cái danh sách này and choose the way you want to feel your gratitude to. và chọn cái cách mà bạn muốn thực hành lòng biết ơn. If you want to think about the grocery, the guy who is serving you in the grocery, you can, Gesha Michael explained to us so many ways we can see this person and feel gratitude for him. Nếu mà bạn chọn một cái nhân viên ở trong cái cửa hàng bách hóa mà như thầy Geshe Michael đã nói cho chúng ta, thì chúng ta thấy được là có rất là nhiều cách mà chúng ta thể hiện lòng biết ơn với người này. The most important is to dedicate these few minutes to fill in our journal. Và cái điều quan trọng là chúng ta hãy dành cống hiến một vài phút để mà viết ra trong cuốn nhật ký. And I think in the previous class, Geshe Michael mentioned a very important idea, and I would like to re-emphasize it one more time here. Và tôi nghĩ là trong cái công cụ phía trước á, thì thầy Geshe Michael đã nói một ý rất là quan trọng, và bây giờ thì tôi muốn nhấn mạnh lại cái It's điều này. called the replacement value. Nó gọi là cái giá trị thay thế. And here I would like the next slide, Jim, please. The previous one. Và tôi thấy tôi có cái hình này. Yes. Imagine you are in your office. Hãy hình dung là khi mà bạn ở văn phòng đi. And you have your cup of coffee walking next to your colleague. Và bạn có một cái ly cà phê đặt kế bên người đồng nghiệp của bạn. And by accident you just fall down and the coffee goes like the cup of coffee fly from your hand and it just stain your colleague shirt. Và một cái sự vô tình bạn đã làm cho ly cà phê đó nó đổ vào dính cái áo của người đồng nghiệp của You bạn. will feel very scared. Oh my God, I'm sorry, I didn't mean to stain your shirt. I know your clothes are very expensive. Và lúc đó bạn cảm thấy rất là ngại. Tôi rất là tiếc là tôi đã vô tình làm đổ ly cà phê và làm dính áo bạn. Và tôi biết là cái áo của anh thì rất là đắt. And you'll try to clean it and you feel super kind of guilty, like, oh my God, I really don't want this to happen. Let me please give you a new shirt, or I can pay for the shirt I already stained by mistake. Bạn cảm thấy rất là có lỗi về cái việc đó, và bạn rất là tiếc, và để làm sao mà để loại bỏ được cái vết bẩn đó, và bạn cũng có thể nghĩ tới cái việc là bạn có thể là mua hoặc là thay đổi cái giá trị của cái áo đó cho cái người đồng nghiệp trả. We do this because we feel this shirt has a value and we really kind of messed up this value and we want to replace it. We want this value not to be wasted. Chúng ta làm điều đó bởi vì chúng ta thấy được là cái điều chúng ta làm thì nó có một cái giá trị, và chúng ta muốn thay thế cái giá trị đó. Why I'm giving this example? Tại sao tôi lại đưa cho các bạn một ví dụ này? It's because I have a question. Bởi vì tôi có một câu hỏi cho bạn. What do we say about a person helping you and giving us his or her time to serve or to give us kind of service? Các bạn sẽ nói gì nếu mà một người họ đã dành thời gian của họ để mà phục vụ cho các bạn? Their time, sorry. Hoặc là giúp đỡ các bạn. Their time is much more valuable than the expensive shirt or the luxurious outfit. Cái thời gian của họ thì nó quý giá hơn nhiều so với một cái chiếc áo sơ mi hoặc là cái gì khác.
And they decided to give it to us, either in a form of service or a form of companionship. They decided to do that. And there is no value we can pay to replace the value of their time. Nhưng mà họ đã quyết định dành cái thời gian đó để phục vụ, để giúp cho chúng ta, có thể là với hình thức là một cái dịch vụ hay là một cái trong một cái sự cái việc gì đó, và họ đã quyết định là dành cái thời gian giá trị của họ dành cho chúng ta. Speaking of that, I myself right now feel very, very grateful for you, each one of you, who decided to come to the class and give us 1 or 2 hours, 1 hour and a half for each class, and stay with us and listen to what we are saying. This time I cannot pay back. Và nói đến điều này thì tôi cảm thấy rất là biết ơn các bạn đã dành thời gian các bạn để tham gia lớp học này, để lắng nghe chúng tôi và nghe những chia sẻ của chúng tôi, và với thời gian này thì chúng tôi không thể nào trả lại cho các bạn được. Before we started, I was thinking with much gratitude for Jim, for example, the gentleman who was possible through internet. Và trước khi cái lớp học này thì tôi có một cái lòng biết ơn với Jim, người đã giúp cho chúng ta kết nối internet để lớp học này có thể diễn ra. And now he's helping me with the PowerPoint. He could have choose, I don't know, something else to do on Friday night instead of doing this, right? Bây giờ thì anh ấy đang giúp tôi trình chiếu PowerPoint. Và tôi không biết có thể đây là cái tối thứ sáu mà anh ấy đã quyết định để làm And điều này our cho tôi. translators also, they could have chosen something else to have fun instead of translating. Và những cái bạn phiên dịch nữa, họ cũng có thể là có con, họ có những cái điều khác, nhưng mà họ đã quyết định dịch. This idea of replacement value đây những cái ý tưởng này là nói về những cái giá trị thay thế will supercharge our gratitude and the emotion of being grateful for everyone who choose to spend a minute or an hour to help us doing something. Và nó sẽ là một cái sạc thêm cái năng lượng cho cái lòng biết ơn của chúng ta, khi chúng ta có một cái cảm xúc về lòng biết ơn đối với những người họ đã dành 1 phút hoặc 1 giờ để quyết định là làm cái điều gì đó cho chúng ta. As you see by now, we in this 30 minutes we covered or we answered very big argument about having enough people to be grateful for, having enough things to be grateful for, and to charge the emotion in our heart to boost our gratitude feeling. Và trong 30 phút vừa qua thì chúng ta cũng đã nói đến những cái vấn đề như là những cái đối tượng nào chúng ta có thể biết ơn đối với họ, hay là những cái điều gì chúng ta có thể biết ơn, và chúng ta cũng đã nói đến cái việc làm sao để mà có sạc thêm năng lượng cho cái lòng biết ơn của chúng ta thông qua cái cảm xúc của mình. And by now I guess we, in our mind, we have already have long lists of people and things to be grateful for. Và ngay lúc này thì tôi nghĩ là các bạn đã có một cái danh sách rất là dài về những cái điều mà chúng ta có thể biết ơn. You want to have more lists and to plant more seeds for harmony and joyful life? Các bạn có muốn mình có thêm danh sách hay không, và có được cái cuộc sống thật là vui vẻ và hòa hợp hay không? I think you will say yes. Tôi nghĩ là các bạn sẽ trả lời là có. Therefore, let's expand our mind and see where we can go in our gratitude. Do đó thì chúng ta hãy cùng mở rộng cái tâm trí của mình và xem thử là chúng ta có thể thêm đối tượng cho cái lòng biết ơn của mình. So after we started with parents, teachers, friends who are helping us, colleagues. Và sau khi chúng ta đã nói đến cha mẹ, những người thầy, những cái người đã giúp đỡ chúng ta và những người đồng nghiệp, we move to people who we don't know but they are offering us their time and life. Chúng ta sẽ nói đến những người mà chúng ta không biết, nhưng mà họ đã giúp cho chúng ta thông qua thời gian trong cái cuộc đời của chúng ta. Let's give it a little bit of stretch and think of the things we take it for granted in our everyday life. Chúng ta hãy mở rộng một chút để chúng ta có thể cảm nhận được những cái điều mà chúng ta cảm thấy là mặc nhiên chúng ta có được trong cuộc sống của mình.
Thank you. And here, as you see in the picture, we see the workers who are making sure to have the infrastructure around us in our cities. Và ở đây trong bức hình này các bạn có thể thấy là đây là những người công nhân, họ đang làm việc để đảm bảo là chúng ta có thể có được những cái cơ sở vật chất trong thành phố của mình. Wherever you live, I am sure you have so many services in every day that we all got used to have them like for granted, like roads, electricity, water supplies. Và dù các bạn ở đi đâu đi chăng nữa thì tôi nghĩ là mỗi ngày thì chúng ta đều có những cái thứ mà chúng ta có và chúng ta nghĩ nó là điều hiển nhiên, giống như là đường xá, điện nước hay là điện hay là nước. No matter where we live, but our governments in every different cities, I know we are meeting in through this virtual event, virtual space in 15 or maybe more cities. So wherever you are, there is something to be grateful for your government. Và dù các bạn đang ở đâu đi chăng nữa thì chính phủ các bạn, tôi nghĩ là có thể là chúng ta có thể là 15 ở thành phố hoặc là hơn nữa, những người đang trong phòng Zoom lúc này thì chúng ta cũng phải biết ơn đến chính phủ của chúng ta. Have you ever thought about thanking or being grateful for the workers who made sure the road is functioning today? Và chúng ta cũng có lòng biết ơn đối với những người công nhân mà họ đang làm việc để đảm bảo rằng cái đường xá nó có thể hoạt động được ngày hôm nay. What if we stop for a second and think about all these people who work hard to make everything around us functioning? Và điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta dừng lại trong một phút để mà chúng ta nghĩ đến tất cả những người họ đang giúp chúng ta để giúp cho những cái thứ xung quanh chúng ta nó có thể hoạt động được. I'm sure our heart will become full of gratitude for everyone and every service section in our government. Và như vậy thì tôi sẽ tin rằng chúng ta sẽ đầy lòng biết ơn đối với tất cả mọi điều hay là tất cả những dịch vụ mà chính phủ đã dành cho chúng ta. You will tell me, Noor, we are paying taxes. Like, why should I be grateful? I'm paying for that. Bạn có thể nói là cô nói tôi trả tiền, tôi trả thuế mà họ đã được tôi đã trả cho điều đó rồi, tại sao tôi cần phải biết ơn? The answer goes back to the replacement value. Và cái câu trả lời sẽ quay trở lại với cái giá trị của cái sự thay thế. There are someone who is thinking to make the plan, someone who's making this plan happen, and they deserve our gratitude. Và với những cái ai mà họ đã làm điều này và họ đã làm cho nó xảy ra thì họ xứng đáng với cái lòng biết ơn. And remember, when we speak in DCI Global about gratitude, we are tying it very closely to seed planting. Và các bạn hãy nhớ những cái sự kiện của DCI toàn cầu thì chúng ta thường nói đến cái việc là gieo trồng hạt giống. Gratitude replant the seeds we are grateful for, and therefore we design our life in a very bright and colorful way. Lòng biết ơn nó sẽ giúp chúng ta tái gieo hạt giống và giúp cho cuộc sống của chúng ta nó sẽ tươi sáng hơn mỗi ngày. And it's not about the receiver for our gratitude. Nó không phải là về cái việc là chúng ta nhận cái việc nhận những cái lời biết ơn của chúng ta. It's about the gratitude mind we want to develop, the practice of being grateful, so we make sure we are planting good seeds in our mind. Ở đây nó có nghĩa là cái tâm trí của lòng biết ơn, cái việc thực hành lòng biết ơn thì nó giúp cho chúng ta gieo được những cái hạt giống rất là tốt trong tâm trí của mình. Do you want to stretch our mind more? Bạn có muốn kéo căng cái tâm trí của mình hơn nữa không? And you'll say, Noor, you are going crazy a little bit, but I like to go crazy. Vậy đó là không, tôi sợ cái tâm trí tôi phát điên lên, nhưng mà tôi muốn điều đó. Have you ever thought about the planet we live in? Các bạn đã bao giờ nghĩ đến cái hành tinh mà chúng ta đang sống ở trong đó không? And seeing it in the grateful eyes. Và hãy nhìn thấy ở đây là đôi mắt của lòng biết ơn. I don't know what is the theory that created Earth and
planets, but I know the planet Earth is a very, very good place to live in. Tôi không biết là về cái lý thuyết mà đã lập nên cái hành tinh trái đất này, nhưng mà tôi biết là hành tinh trái đất này nó là một cái nơi rất là tuyệt vời để mà tôi có thể sống bên trong đó. All the conditions on this planet are perfect, so that's why we human live here and created civilizations and technology. Những cái điều kiện trong hành tinh này thì rất là hoàn hảo để chúng ta sống ở bên trong đó, và chúng ta có được những cái tiện ích và có được cái công nghệ. What if we think about the planet around us and add this gratitude to the planet to our journal? Sẽ như thế nào nếu chúng ta nghĩ về về cái hành tinh mà chúng ta đang sống bên trong đó, và chúng ta viết ra những cái điều biết ơn trong cái cuốn nhật ký của mình. To feel grateful, for example, for having the sun shining. Chúng ta có thể cảm thấy có lòng biết ơn, ví dụ như là với ánh sáng mặt trời nè. And how it makes life possible. Và cái cách mà nó làm cho cuộc sống của chúng ta có thể diễn ra được. And to be grateful for having water around us to be able to drink and live. Hay là tôi biết ơn với nguồn nước bên sông chúng ta để chúng ta có thể sống và chúng ta có thể uống nước được. Not only think about that, but write it down in our gratitude journal. Không chỉ là chúng ta chỉ nghĩ về điều đó không đâu, mà chúng ta hãy viết nó xuống trong cái cuốn nhật ký của mình. And then take it deeper and be grateful for your seed that created this nice home we call Earth. Và chúng ta có thể nghĩ sâu hơn về những cái hạt giống mà chúng ta đã gieo để chúng ta gieo được cái trái đất này. Whatever we experience, either good weather, good resources, good health, is coming from good seeds we planted. Therefore, our gratitude can go and expand more and more. Và bất kể là những cái gì mà chúng ta trải nghiệm được, những điều tốt đẹp chúng ta trải nghiệm được, như là về thời tiết tốt này, những cái nguồn lực hay sức khỏe nè, nó đều đến từ những hạt giống mà chúng ta đã gieo trồng, thì giúp chúng ta cần biết ơn nhiều nhiều hơn nữa. Isn't it fantastic? Like by now our lists are exploding, right? Tuyệt vời đúng không nào? Bây giờ danh sách của chúng ta nó đã mở rộng hơn rất là nhiều rồi. And if I want to take it to another stretch and to a little bit of extreme, I would take the gratitude list to thanking ourselves. Và nếu mà tôi muốn mở rộng thêm và làm cho nó sâu hơn, thì tôi sẽ thực hành lòng biết ơn với chính bản thân mình. And here I need the next picture, please. Và ở đây tôi có cái hình ảnh tiếp theo. Yes, as you see, there is in this picture someone's relaxing, reading a book, and we have these feet there. Why? Chúng ta thấy cái hình ở đây, một người đang thư giãn đọc sách, và chúng ta thấy đôi chân ở đây. Tại sao vậy? Because to be able to go anywhere, even to go to the kitchen to have a cup of water. Bởi vì để mà chúng ta có thể đi bất kỳ đâu, thậm chí là đi vào nhà bếp để mà lấy một cốc nước đi. We needed our body and our feet to take us there. Chúng ta cần cơ thể của chúng ta, cần đôi chân để mà thể đi đến đó. And this body deserves gratitude. Và cái cơ thể này xứng đáng để có được lòng biết ơn. Yeah, and our body, our feet deserve to be thanked and to have gratitude for them. Và cơ thể của chúng ta, đôi chân của chúng ta đã xứng đáng để Do có you được hear lòng me? biết ơn, và chúng ta cần phải biết ơn chúng. Isabel, And when I say to be thankful and grateful for our bodies, we don't mean it in a self-cherishing way. Khi mà tôi nói về lòng biết ơn với cái chính bản thân mình, thì chúng ta không nói theo một cái cách mà gọi là cái sự đánh giá phán xét. I remember in the Q&A session we had last week, we have very interesting question about how we distinguish between compassion for ourselves and being proud of ourselves or self-cherishing. Và trong phần hỏi đáp tuần trước thì chúng tôi nhận được câu hỏi đó là And the answer for that is
always, when we think about gratitude, to take it back to seeds. Cái câu hỏi tuần trước đó là làm sao chúng ta có thể phân biệt được về cái yêu thương bản thân hay là một cái sự Everything tự we hào hay ngạo are mạn. grateful for, either it's our body or our home or the planet Earth, everything around us is coming from our good deeds and good seeds. Chúng ta hãy nghĩ là khi mà chúng ta có lòng biết ơn với bản thân mình hay mọi thứ xung quanh chúng ta về hành tinh này thì nó đều đến từ những hạt giống mà chúng ta đã gieo, những hạt giống tốt đẹp chúng ta đã gieo. And thinking about that will replant these good seeds and we will keep experiencing the good result we are seeing. Và suy nghĩ về điều này thì giúp chúng ta tiếp tục gieo trồng những hạt giống tốt và giúp chúng ta có tiếp tục trải nghiệm những cái điều tốt đẹp này. So add yourself to the gratitude list. Như vậy hãy thêm chính bản thân mình vào danh sách của lòng biết ơn. I never thought about it Tôi chưa bao giờ nghĩ về điều đó. until this summer, Cho đến mùa hè năm này, when I had very bad health condition khi mà tôi bị một cái vấn đề về sức khỏe rất là nặng. and I had to go through a surgery to remove my gallbladder. Và tôi phải có một cái cuộc phẫu thuật để điều trị. And during the healing process after the surgery, Và trong suốt cái thời gian để hồi phục cái việc phẫu thuật I này, found out how great our bodies are. tôi đã nhận ra rằng là cái cơ thể của tôi nó tuyệt vời đến mức nào. And I felt compassion and I really was grateful for every organ in my body that helped me heal. Và tôi cảm thấy là có được cái yêu thương và lòng biết ơn với cái cơ thể, tất cả một cơ quan trong cơ thể của tôi để tôi có thể ở đây lúc này. And I was very grateful for the good seeds I planted to manifest this body. Và tôi biết ơn về những hạt giống tốt đẹp mà tôi đã gieo để tôi có được một cái cơ thể này. Even though I maybe didn't know I was planting them before. Mặc dù là tôi còn không biết là tôi đã gieo chúng trước đây. So by now, and I'm really sorry because we have only 7 minutes. I really want to talk more about that. Và bây giờ tôi rất tiếc là tôi chỉ còn 7 phút thôi nên tôi không thể nào nói nhiều hơn về điều này. By now we have a practical tool. Bây giờ thì chúng ta đã có được cái công cụ thực tiễn that will help in gluing together all the information we heard before mà giúp kết dính lại tất cả những cái thông tin mà chúng ta đã nghe được trước đó. And make it easy and practical activity in everyday life. Và hãy làm cho chúng trở nên dễ dàng, mang tính thực tiễn để mà chúng ta có thể áp dụng trong cái cuộc sống hàng ngày của mình. Making time and quiet time every day and choosing a nice journal to write down our gratitude lists. Hãy dành thời gian tĩnh lặng mỗi ngày để mà có thể viết xuống trên cái cuốn nhật ký của mình danh sách của lòng biết ơn. Even for 5 minutes every day. Thậm chí chỉ 4 đến 5 phút mỗi ngày thôi. Think about the accountants and let's borrow from them the 100 gratitude lists. Và hãy nghĩ đến những cái kế toán viên và mượn từ họ để mà chúng ta viết ra những cái danh sách này. From experience, I tell you that helps a lot in organizing our thoughts. Và từ kinh nghiệm của tôi thì tôi sẽ nói các bạn là nó sẽ rất là tốt để chúng ta có thể sắp xếp lại những cái suy nghĩ của mình. It helps us see the world around us and the people who are in our circles. We see them in different eyes. Điều này sẽ giúp cho chúng ta thấy được mọi thứ xung quanh và những người xung quanh chúng ta thể nhìn họ bằng một đôi mắt hoàn toàn khác. And as I said in the beginning, gratitude brighten up our hearts. Và như tôi nói ngay lúc đầu thì lòng biết ơn sẽ thắp sáng trái tim của chúng ta. And that help to overcome any
possible trigger for negative emotion. Và nó sẽ giúp cho chúng ta có thể ngăn lại được những cái sự kích hoạt của những cái cảm xúc tiêu cực có thể xảy ra, có thể phát sinh. I would like to give you very quick example, but really feel this is very true, happened to me yesterday. Và tôi sẽ cho bạn một cái ví dụ rất là hay mà nó đã xảy ra với tôi trong ngày hôm qua. I have a friend, I have a colleague who is helping me doing some kind of project. Tôi có một người đồng nghiệp đang giúp tôi làm một số việc trong một số những dự án. And my seeds lately has not been very good, and I start to get irritated whenever I receive emails from her. Và hạt giống của tôi lúc gần đây thì không tốt lắm, và tôi cảm thấy rất là khó chịu những cái email mà khi tôi nhận được từ cô ấy. She is not in the course. She is not in this call, okay? Cô ấy không có trong cái khóa học này được không nào? Cô ấy không có trong khóa học này. And my reaction was, I'm going to write, and I will tell her, this is my seeds, but I need to say that. This was my mind, Và các bạn biết không, tâm trí của tôi nghĩ là ok, tôi biết là hạt giống của tôi đó, nhưng mà tôi sẽ viết lại cho cô ấy và tôi sẽ để cho cô ấy biết là cái điều này. But I caught my mind. I said, no. Let me shift it and think about the good things she is doing, and let me be grateful for her help through all these years. Và khi đó thì tôi dừng cái tâm trí của mình lại và tôi nghĩ là không, tôi phải thay đổi, và tôi sẽ dành thời gian để tôi nghĩ về những cái điều tốt đẹp mà cô ấy đã làm cho tôi trong năm nay và biết ơn vì điều đó. I did 1 minute of gratitude meditation in my heart. Và tôi đã dành 1 phút để thiền biết ơn trong tim của mình. And I wrote in a little note of 3 things I'm really grateful for. Và tôi viết về 3 cái điều mà tôi biết ơn cô ấy. It helped me a lot at that moment. It helped me a lot. Nó đã giúp ích cho tôi rất là nhiều ở cái khoảnh khắc đó. And I was very happy to do this afterward. I was kind of congratulating myself. I didn't surrender to the negativity. Và tôi đã rất là vui, rất là hạnh phúc sau đó. Tôi đã không đầu hàng trước cái tình huống này. So what if this tool will work for every one of us? Và làm sao để mà tất cả cái công cụ này nó sẽ hiệu quả đến tất cả chúng ta, với tất cả chúng ta? What if you take it and try it? Điều gì xảy ra nếu mà các bạn lấy những cái công cụ này và các bạn thử nó? You have heard a lot of information and a lot of gorgeous explanation about gratitude. Các bạn đã nghe được rất là nhiều thông tin cũng như là những cái giải thích về lòng biết ơn. And I suggest at the end of this day to try to go tomorrow morning, if it's night for you now, and pick up a nice gratitude journal. Và tôi gửi các bạn là sau ngày hôm nay, tối nay hoặc là vào sáng mai thì chúng ta hãy viết ra nhật ký biết ơn của mình. What do you think of starting tomorrow of doing the gratitude list? Bạn nghĩ sao nếu mà bắt đầu từ ngày mai các bạn sẽ viết ra cái danh sách của lòng biết ơn? Give it a try. Hãy thử nhé. Choose 5 people. Chọn 5 người. 5 or maybe 5 categories of people like parents, teachers, etc. Hoặc là chọn 5 nhóm cha mẹ, thầy cô, vân vân và vân vân. Divide the journal into 5 divisions. Chia nhật ký của mình ra 5 phần. And start this game of writing the lists. Và hãy bắt đầu cái game mà bằng cách là chúng ta bắt đầu danh sách của mình. And let me know how it will work for you. Và hãy cho tôi biết là nó hiệu quả với bạn như thế nào. I hope by the next time I see you in the next DCI Global event, you will have some good examples to share with us after practicing the gratitude lists. Và tôi hy vọng rằng khi mà tôi gặp các bạn ở một sự kiện tiếp theo của DCI toàn cầu thì các bạn sẽ chia sẻ với tôi là nó sẽ hữu ích các bạn như thế nào khi các bạn thực hành điều này. Thank you so much for being with me in this hour. Cảm ơn rất là nhiều các bạn đã dành 1 giờ để đồng hành cùng với tôi ngày hôm nay.
I wish we can talk more, and I wish I can take questions from you, but our time is limited. Tôi ước là tôi có thể dành thêm nhiều thời gian với các bạn và có thể có cái phần hỏi đáp, nhưng mà thời gian của chúng ta thì có hạn. I leave you with this life tool, and I hope it will change your life into the best of the best. Và tôi hy vọng rằng các bạn yêu thích công cụ này và các bạn sẽ thử để mà chúng ta trở nên tốt hơn và tốt hơn nữa. See you in next DCI Global Life event. Hẹn gặp lại các bạn trong sự kiện của DCI toàn cầu. Bye. Xin chào. Hello, Isabel. Can you hear me? Hello to the translators. Hi, my name is Seiji Arao, and we're going to continue with the next life tool. Xin chào tất cả các bạn, tên tôi là Seiji Ara và chúng ta sẽ tiếp tục với công cụ tiếp theo. Can you remember the last time you were laying in bed, unable to fall asleep because you were full of worries? Các bạn còn nhớ cái lần gần đây nhất khi mà các bạn nằm trên giường và không thể nào ngủ được bởi vì các bạn đầy lo lắng không? Maybe you had someone competing with you at work or at home. Có thể là bạn có một ai đấy phàn nàn với bạn ở nơi làm việc hay là ở nhà. Maybe you felt jealous of someone that could do something better than you. Hay là bạn cảm thấy ghen tị bởi vì ai đấy làm điều gì đó tốt hơn bạn. Or maybe you were just too worried and full of fears of things that could go wrong in your life. Hay đơn giản là bạn cảm thấy sợ hãi bởi vì mọi thứ nó có thể đi sai trong cuộc đời của mình. I think all of these are unfortunately very common problems that everybody goes through. Tôi nghĩ rằng thực ra thì nó rất là thật không may rằng là tất cả những And điều today I này mọi want người to đều trải give qua. you a tool that can help you find endless possibilities for planting joy. Và ngày hôm nay tôi sẽ dạy các bạn một cái công cụ để có thể gieo được vô vàn các cái khả năng vô tận để có thể tận hưởng cái niềm vui. So you can have harmony in your life, both at work and at home. Để các bạn có được cái sự hài hòa trong cuộc sống của mình cả ở trong công việc và ở nhà. This tool is meant to destroy competitiveness and jealousy in your life. Cái công cụ này nhằm để giúp các bạn loại bỏ đi cái sự cạnh tranh và ganh tị trong cuộc đời của mình. Hey Jim, can you start the clock? And on a deeper level, it can help you get rid of your selfishness or what we call self-cherishing. Và ở cái cấp độ sâu hơn thì nó có thể giúp bạn loại bỏ đi cái sự ích kỷ hay là cái sự ngã ái của mình. These negative habit that most of us have of always thinking of ourselves, right? Cái thói quen tiêu cực xấu mà chúng ta đều có là chúng ta luôn luôn chỉ nghĩ về bản thân mình. Anton was talking about this, that usually when we feel shy, it's usually because we're just thinking of ourselves. Anton còn nói về cái điều này rằng là đôi khi chúng ta cảm thấy xấu hổ bởi vì chúng ta chỉ nghĩ về bản thân mình. So my objective today is that by the end of this life tool, mục tiêu của tôi là sau khi học hết cái công cụ này, you will be able to use everyday items like a croissant. Các bạn có thể sử dụng mọi thứ trong cuộc sống hàng ngày của mình, như là cái bánh sừng bò. In order to get rid of the biggest enemy that you have. Để có thể loại bỏ được cái kẻ thù lớn nhất mà bạn có. In our journey to joy. Trong hành trình của chúng ta tới cái niềm hạnh phúc. And again, this habit of always thinking of ourselves. Và một lần nữa cái thói quen chỉ luôn luôn nghĩ về bản thân mình. And for some of you, this is the 12th time you've come to DCI. Với một số bạn đây là lần thứ 12 các bạn tới với DCI.
And also for a lot of you, this is the first time you come to a DCI level. Và cũng với rất nhiều bạn thì đây là lần đầu tiên các bạn tới với một cấp độ của DCI. So this life tool has a lot of elements, but I'll try to make them clear. Công cụ này có rất là nhiều các yếu tố và tôi sẽ cố gắng làm cho nó rõ ràng. And I want to say I'm very happy to see so many people all over the world. Và tôi muốn nói rằng tôi thấy rất là hạnh phúc được gặp rất là nhiều bạn trên khắp nơi trên thế giới. I'm Seiji Arao. Tôi chính là Seiji Arao. I have the great pleasure to be the DCI and SCIM Executive Vice President. Tôi có một niềm vinh hạnh lớn lao là phó chủ tịch của DCI và SCIM. For those of you who don't know, the SCIM is the college where we train our teachers. So I'm very happy to see you here today. Với một số bạn chưa biết về SCIM thì SCIM là nơi để chúng tôi đào tạo giáo viên. Vì vậy tôi rất là hạnh phúc được ở đây ngày hôm nay. So first, I wanted to go back to a life tool that was presented by John Brady. Đầu tiên tôi sẽ quay trở lại cái công cụ mà được thầy John Brady giới thiệu. Can you please show the slide, Jim? So this is we're doing an archaeological dig. Chúng ta sẽ thực hiện việc đào khảo cổ. Where we go to different levels of schools of thought. Khi chúng ta đi vào các cái cấp độ khác nhau của các cái trường phái tư duy. And can you go to the next slide, Jim? On full screen. So, the very first level. Cái cấp độ đầu tiên. Or I guess we could say the level 0, the core. Chúng ta có thể gọi là cái cấp độ cốt lõi. Are the original teachings as rescued by the Asian Legacy Library. Cái kinh điển mà được cái học viện kinh điển châu Á khôi phục. The next one is the accountants. Thứ đầu tiên là the accountant hay là kế toán viên. For those of you who know the more traditional explanation, these are also called the detailist. Và những các bạn đã biết nhiều hơn thì cái này nó không được gọi là những nhà chi tiết. Or for those of you who are familiar with the books, this is books like the Abhidharma Kosha. Và những cái bạn mà biết được nhiều hơn thì cái này nó gọi là the next one, the next school of thought is the map makers. Cái thứ ba tiếp theo là những người lập bản đồ. And this is the school that we will explore today. Và đây chính là cái trường phái mà hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá. The main weapon that they use is what we call clear thinking or logic. Cái vũ khí chính mà họ sử dụng nó là tư duy rõ ràng hay là logic. Then we have the hippies. Sau đó chúng ta có những người hippie. Or also called the mind only, which is the class that Geshe Michael talked about today. Hay còn gọi là trường phái duy thức tông mà thầy Geshe Michael có đề cập tới ngày hôm nay. Then we'll have the swimmers at both ends. Sau đó chúng ta có những người bơi lội ở cả hai đầu của bể bơi. And at the end, the magicians. Và cuối cùng là những ảo thuật gia. But anyway, what's important today is the number 2, the map makers. Cái quan trọng của ngày hôm nay đó chính là những người lập bản đồ. Because like I said, this is what we're going to talk about today. Giống như tôi nói thì đây là cái công cụ mà hôm nay chúng ta sẽ được gặp tới. Why are they called map makers? Tại sao họ lại gọi là những người lập bản đồ? Because by using their greatest tool, logic, they found different ways to arrive to the same place. Bởi vì bằng cách sử dụng logic họ khám phá ra những cái con đường khác nhau để tới cùng một nơi. So we explored this a little bit in a previous level. Trong công cụ trước chúng ta đã khám phá một chút về nó. Next slide, Jim. So this was in level 7. Trong công cụ số 7.
We're mainly going to talk about this box that says deductive accurate perception. Chúng ta gọi nó là nhận thức trực tiếp chính xác. I don't want to confuse you. Basically, here we'll just use the very first box, perception resulting from a good logic. Tôi không muốn cho làm các bạn bị hoang mang. Còn ở cái hộp, ô tiếp theo nó chính là những cái nhận thức tới từ cái suy luận. So let's go to the next slide. Chúng ta sẽ cùng vào slide tiếp theo. Now, it's honestly, it's simple. Thành thật mà nói thì nó đơn giản. There's two main tools that can help us to get rid of this habit of only thinking of ourselves. Cái công cụ để chúng ta có thể loại bỏ được cái thói quen mà chỉ biết nghĩ về bản thân mình. You know, in our journey to develop our joyful life and our gratitude, Trong cái hành trình để khám phá phát triển cái cuộc sống hạnh phúc của mình, we can often face a lot of problems, obstacles. chúng ta có thể gặp rất là nhiều những cái vấn đề rắc rối hay những cái trở ngại. The most common, believe it or not, is we tend to think, I don't have many people to feel grateful towards. Có một cái vấn đề, một cái trở ngại là chúng ta luôn luôn cảm thấy rằng là tôi không có nhiều người để tôi So like I said, họ. this whole life tool is a mixture of two, it has two elements. Như tôi nói thì cái công cụ này nó là cái sự tổng hợp của hai yếu tố. The first one is called croissant meditation. Cái đầu tiên nó chính là thiền bánh sừng bò. And this is a very, personally, a meditation that I really, really like. Cá nhân tôi thì phải nói rằng đây là một cái phần thiền mà tôi thực sự rất là thích. Now, how does this connect to clear thinking? Why were we talking about clear thinking? Và nó liên hệ với cả cái tư duy rõ ràng như thế nào? This meditation requires us to use our logic to see things that we cannot see directly. Bài thiền này yêu cầu chúng ta cần phải tư duy logic để có thể nhìn thấy những thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy. Can you go to camera 2, Jim? So for example, the typical one is, you can see that I have a pen in my hand, right? Tiêu biểu là bây giờ bạn có thể nhìn thấy tôi có một cái cây bút trong tay tôi đúng không? And so what if I do this? Where is the pen right now? Nếu mà tôi làm như thế này thì sao? Cây bút hiện tại đang ở đâu? The first time when I show you the pen, you could see it directly. Lần đầu tiên khi mà tôi cho các bạn xem cây bút, các bạn có thể nhìn thấy trực tiếp. And now I bet you every single person knows it's behind my back. Và tôi cược với các bạn rằng bất kể ai biết thì đều biết rằng là cây bút hiện tại đang ở đằng sau lưng của tôi. And you would be right. Và các bạn có thể đúng. So this meditation is all about switching between what we can see directly. Bài thiền này là về cái việc mà chúng ta xoay chuyển từ cái việc chúng ta có thể nhìn thấy trực tiếp And what we can see with our deduction. và cái mà chúng ta có thể nhìn thấy bằng cái tư duy suy luận. And yes, today we're going to talk about a croissant because let's face it, who doesn't like croissants? Ngày hôm qua chúng ta có nói về chiếc bánh sừng bò, và chẳng hạn như là có một người không thích bánh sừng bò chẳng hạn. But really, you can use this with anything in your day-to-day life. Nhưng mà thực sự là chúng ta có thể sử dụng nó với bất kể những cái gì trong cuộc sống hàng ngày của bạn. In fact, my homework for you is after you finish this class and go home, Thực tế thì bài tập về nhà của tôi cho các bạn rằng là sau khi bạn học xong lớp học này và trở về nhà, try to do this meditation with all the things that you enjoy in your day. hãy cố gắng thực hiện bài thiền này với tất cả những thứ mà bạn yêu thích trong suốt ngày của bạn. And honestly, this is a very, very joyful meditation, and it helps us get out of this habit of thinking only of ourselves. Thành thực mà nói thì đây là một cái bài thiền rất là hay và nó giúp chúng ta loại bỏ được cái việc mà chỉ biết nghĩ về bản thân mình. So in this case, I see something that makes me happy, which is a croissant. Trong trường hợp này thì tôi đang nhìn thấy một thứ làm cho tôi rất là hạnh phúc, đó chính là chiếc bánh sừng bò. This is what I can see directly.
Đây là cái mà tôi có thể nhìn thấy trực tiếp. Now, other things that I could see directly. Tất cả những thứ mà tôi có thể nhìn thấy trực tiếp. I saw my wife Noor bring it to the table. Tôi nhìn thấy Noor, vợ của tôi, mang nó lên đặt trên bàn. And I know I didn't see these. So now we're switching to the parts that I cannot see directly, but I can deduce. Bây giờ tôi chuyển tới một cái mà tôi không thể nhìn thấy trực tiếp mà tôi có thể suy luận. So I know that I can deduce that she brought these at a shop. Tôi có thể suy luận rằng là cô ấy đã mua cái bánh này ở cửa hàng. And for all of you guys who don't know, for example, in VOC, there's only one shop. So I know exactly where she got it from. Với một số bạn không biết thì ở đây thì chỉ có một cái cửa hàng mà tôi biết chắc chắn là cô mua từ cái cửa hàng đó. Sedona, where we live, it's a small place. It's 2,000 people. Sedona là nơi mà chúng tôi đang sống, là một cái nơi rất là nhỏ và nó chỉ có khoảng 2.000 dân. That's why our internet is not the best. We're having the most expensive one, and that's why we have some tech problems. But thank you for our tech team. Đó là lý do tại sao ở đây những cái công nghệ kỹ thuật này nó rất là đắt, và rất là cảm ơn các đội ngũ kỹ thuật. But anyway, let's go back to the croissant. Chúng ta sẽ quay trở lại với cái bánh sừng bò. So I know that she bought this at a store called IGA. Tôi biết rằng là cô ấy mua nó ở một cái cửa hàng gọi là IGA. And I know that there, with my logic, I can deduce that there was some baker that made this croissant. Và bằng cái logic và cái suy luận của tôi có thể suy luận ra rằng ở đó có một cái người thợ làm bánh đã làm ra cái bánh sừng bò này. And actually, because this is a chain store, I know that probably that baker was not in this store. Và tôi chắc chắn là cái người làm bánh này cũng không phải ở trong cửa hàng. So I can see that there was someone who brought it to the store. Tôi có thể nhìn thấy một cái người mà mang nó tới cửa hàng đó. So I want to pause a little bit right now. Bây giờ tôi sẽ ngừng lại một chút. Already with such a small object, I can see already 3 or 4 people that had to work hard for me to be able to get this right here. Chỉ bằng một cái nhỏ như vậy mà tôi có thể nhìn thấy 2 đến 3 người tham gia vào cái quá trình này để tôi có thể cái bánh sừng bò này đây ngày hôm nay. So the objective here is to try to see how many people are working for my happiness. Cái mục tiêu ở đây là xem có bao nhiêu người đang làm việc vì cái niềm hạnh phúc của tôi. Therefore, I should be thankful. I should be grateful. Do vậy tôi phải biết cảm ơn và biết ơn. And this already starts making me think of so many more people, and suddenly my personal worries go away. Và điều này đã khiến cho tôi bắt đầu nghĩ tới rất nhiều người, và cái sự lo lắng của tôi nó đã biến mất. And this is the objective of croissant meditation. Và đây chính là mục tiêu của thiền bánh sừng bò. That we try to go further and further back and be grateful at each person that had something to do for this croissant to arrive with me today. Đó là chúng ta sẽ đi ngược lại, quay ngược trở lại để có thể tìm ra những người mà đã làm ra được chiếc bánh sừng bò này ngày hôm nay. So let's go back to our example. We were at the baker level. Chúng ta sẽ quay trở lại với cả cái ví dụ vừa nãy là chúng ta đang ở cái cấp độ là đang ở cửa hàng làm bánh. Now I know that this baker had to have flour, butter, salt, and a little bit of sugar. Và tôi biết rằng là cái người thợ làm bánh này phải có bột, bột, bơ, đường và một ít muối. And each one of these had people behind it too. Và mỗi một cái nguyên liệu này thì lại có những cái con người đằng sau đó nữa. Let's take one of them. Let's take the flour. Bây giờ chúng ta sẽ thử lấy một cái trong đó là bột mì chẳng hạn. In order for this flour to arrive to the baker's bakery, để bột mì có thể tới được với cái cửa hàng làm bánh,
there must have been some driver that took it from the part where they make flour to the baker. Chắc chắn là phải có một người lái xe chở cái bột mì này từ nơi làm bột mì tới cái hiệu làm bánh, tới trong cái người thợ làm bánh đó. And for that flour to become flour, they had to have wheat that they ground up. Và để lúa mì có thể thành thùng bột mì thì họ phải trồng những cái hạt, họ phải trồng những cái hạt Someone lúa had mì. to do that too. Cũng phải có cái người làm cái việc đó nữa. And you could say, oh, come on, that's a machine. Và bạn có thể nói rằng, nó chỉ là cái làm từ máy mà thôi. Then I'll tell you, okay, so this machine required thousands of technicians to invent it. Nhưng mà tôi cũng có thể nói cho bạn là cái máy đó nó có hàng ngàn cái phát minh này được mới tạo ra cái đó. And these engineers had to go to school. Và cái người kỹ sư đó thì cũng phải tới trường. And for them to go to school, someone had to give them the money to go to school. Và để họ tới được trường thì cũng phải có cái người trả tiền cho họ để tới được trường. And so on and so forth. They had to have parents, etc., etc. Cứ như thế thì họ phải có cha mẹ, vân vân. And then if you get into the subject of parents, oh my God, they had to have someone who took care of them so much. Khi mà chúng ta nói về cái chủ đề cha mẹ thì cũng phải có những cái người mà chăm sóc cho họ rất là nhiều nữa. I know because my wife and I, we have a 3-month-old son. Tôi và vợ tôi có một bé trai 3 tháng tuổi. And for example, for me, this is another way of seeing how much my parents did for me. Và đối với tôi thì đây là một cái cách để tôi có thể thấy được cha mẹ tôi đã làm được nhiều như thế nào cho tôi. So like that, the parents of the engineer that designed the machine. Tương tự như vậy, cha mẹ của cái người kỹ sư mà đã tạo ra cái máy đó. And don't forget, we deviated from the machine. Also, there was the flour itself, right? Và các bạn đừng quên rằng là từ cái máy đấy thì cũng có cả cái bột của cả bột mì từ đó nữa, là bột mì ra từ đó nữa. That flour came from wheat. Bột mì đấy thì tới từ lúa mì. That wheat had to be transported from a field to the flour company. Và lúa mì thì phải được vận chuyển từ cái cánh đồng lúa mì tới cái công ty bột. Where it had to be planted by a farmer. Và lúa mì thì phải được trồng bởi những người nông dân. Who had the seeds. Và trồng hạt giống. Who came from another plant of wheat before. Hạt giống thì cũng tới từ những cái cây lúa mì trước đây. That either him or other people had to also plant in the ground. Mà ai đó đã phải trồng trên đất rồi. And you can go back to infinity, literally. Và về mặt theo nghĩa đen thì các bạn có thể quay ngược trở lại tới vô tận. So you see, already with such a simple thing, we can already come up with so many people to be grateful for. Bạn thấy đấy, với chỉ một cái vật rất là đơn giản này mà chúng ta đã tìm thấy được rất là nhiều người mà chúng ta biết ơn họ. And remember, we just follow one thread. You can go for all the people of the water, all the people of the butter, etc., etc. Và chỉ trong một chuỗi, một dòng chảy như vậy mà các bạn có thể có được rất là nhiều người liên quan đến nước, bột mì, vân vân và vân vân. All of this to say that we can use everyday life items to increase our gratitude towards other people. Cái này để nói rằng là chúng ta có thể sử dụng bất kỳ những cái gì trong cuộc sống hàng ngày của mình để có thể thể hiện lòng biết ơn với những cái người làm nó. Now let's go back to the PPTs. Chúng ta sẽ cùng quay trở lại cái slide PPT. The second part of, remember that I told you this life tool had 2 elements, right? Các bạn nhớ tôi có nói với các bạn là cái công cụ này có 2 phần không?
One of them is croissant meditation. Một phần chính là thiền bánh sừng bò. And the other one is what Geshe Michael talked about the first day. Và phần còn lại là phần mà thầy Geshe Michael có nói trong ngày đầu tiên. So using not just objects but actions. Không chỉ sử dụng đối tượng mà còn là hành động. That can also help us be grateful for things. Cũng có thể giúp chúng ta biết ơn mọi thứ. Another example from my day-to-day life. Một ví dụ khác trong cuộc sống hàng ngày của tôi. My partner Noor, she really likes to take care of Geshe Michael before he comes on stage. Vợ của tôi, cô No, cô ấy rất là thích chăm sóc cho thầy Geshe Michael trước khi thầy lên sân khấu. So you guys don't get to see this, but she arrives and she looks at his hair and fixes it up. Các bạn không nhìn thấy điều này nhưng mà cô ấy tới, sau đó cô ấy chỉnh sửa đầu tóc cho thầy. She actually does that for all of us. Thực ra cô ấy làm như vậy cho tất cả chúng tôi. So we can take an example like this. Bạn có thể lấy một cái ví dụ như vậy. And we go through the process that we learned from Life Tool 1. Và chúng ta trải qua cái quy trình giống như chúng ta học từ cái công cụ số 1. Which, as you can remember, was called a gratitude moment. Như các bạn có thể nhớ, đó được gọi là khoảnh khắc biết ơn. So the first step is we see something and it makes our day brighter or shine. Nó đầu tiên nghĩa là chúng ta nhìn thấy một cái điều gì đó và làm cho ngày hôm đó của chúng ta sáng bừng lên. This is our first picture here. Đây là bức ảnh đầu tiên. Then automatically after this, we have the next. Đây là bức ảnh đó. This moment of bright joy can help get us out of a black hole. Khoảnh khắc tươi sáng vui vẻ này có thể giúp chúng ta ra khỏi được cái hố đen. This same black hole that we all have, that most of the day we're thinking about ourselves. Cái hố đen này chính là cái hố đen mà trong phần lớn mọi ngày chúng ta chỉ nghĩ về bản thân mình. For me, actually, this is a real life example. I was getting stressed out about all these things, these technical problems. Cái này giống như tôi mỗi một ngày mà tôi cứ phải quản lý những cái vấn đề liên quan đến kỹ thuật. Then I saw Noor taking care of everyone here. Và khi mà tôi nhìn thấy No chăm sóc cho tất cả mọi người ở đây. And it helped me remember, okay, yes, there is not all darkness and stress. There's people doing cool things in the world. Nó giúp tôi nhớ rằng là nó không chỉ đơn giản là tất cả chỉ liên quan đến cái căng thẳng, mà cũng có những cái người mà đang giải quyết những vấn đề khác của thế giới. So I stopped worrying about my own problems. Sau đó thì tôi bắt đầu không suy nghĩ về cái vấn đề của chính mình nữa. And then the next image I create a bridge. Và hình ảnh tiếp theo tôi tạo ra một cây cầu between me and, in this case, Noor. Giữa tôi và trong trường hợp này là với No. And I imagine that my gratitude goes to her through this bridge. Tôi hình dung rằng lòng biết ơn của tôi tới cô ấy thông qua cây cầu này. Then after that, I know that because I planted these seeds. Sau đó tôi biết rằng bởi vì tôi đã gieo ra hạt giống này. At some point, what does the seed system tells us that whatever we plant, we will see flower later. Và ở một điểm nào đó trong hệ thống hạt giống nói với chúng ta rằng nếu mà chúng ta gieo hạt, chúng ta sẽ nhìn thấy hoa nở. And I can use this other type of meditation where after I make this bridge, I can see that gratitude will come back to me. Và với cái phần thiền này, tôi thấy rằng là khi mà tôi gieo hạt giống này, tôi thấy cái lòng biết ơn nó quay trở lại với tôi. And this is how eventually I'll start creating harmony in my small groups, then bigger, then bigger, then bigger.
Và cuối cùng thì đây là cách để tôi tạo ra cái sự hài hòa trong nhóm nhỏ của mình và những nhóm lớn hơn, lớn hơn và lớn hơn. And this in itself will create success as a result. Và chính cái này, kết quả cuối cùng nó tạo ra sự thành công. And I don't know about you, but for me, if I can achieve a day where I have harmony at work, at home, every single time and everywhere I go, Tôi không biết các bạn thì sao, nhưng với tôi, nếu mà tôi có thể tạo ra sự hài hòa trong từng mọi khoảnh khắc và ở bất cứ nơi nào tôi tới, then that will be something very, very nice to have. I'll consider myself successful. thì đó sẽ là một điều mà rất tôi coi bản thân mình là thành công. And that's how the next image. Oh. And that's how we use this flow from shine to success. Và đó là cách chúng ta sử dụng cái biểu đồ này từ tỏa sáng tới thành công. You know what? Actually, let's do a quick meditation so we can do this. Chúng ta sẽ cùng thực hiện một cái bài thiền nhanh về cái này, về vào biểu đồ này. And again, this meditation, you don't have to close your eyes. Một lần nữa, bài thiền này bạn không cần phải nhắm mắt. This is what Geshe Michael was telling us at the beginning. Đây là điều mà thầy Geshe Michael có nói với chúng ta từ lúc ban He đầu. just likes to sit around, take a little pause on your day, and think of something that made your day brighter. Hãy ngồi lại và ngẫm nghĩ trong một khoảnh khắc, hãy ngẫm nghĩ về một cái điểm mà làm cho ngày của bạn hôm đó sáng bừng lên. And Jim, can you put the PPT back? So let's start with something. Let's remember right now some action that we saw someone doing that made our day brighter. Bây giờ hãy nghĩ về một người mà làm cho ngày của bạn trở nên sáng rạng hơn. Then let's see how this action or this person is really helping us break out of the black hole. Và chúng ta sẽ cùng xem người này hay sự kiện này có thể giúp chúng ta ra khỏi những cái hố đen như thế nào. Therefore, they deserve our gratitude. Do vậy mà họ xứng đáng được lòng biết ơn của chúng ta. Then we open a bridge that goes from our hearts to theirs. Sau đó chúng ta mở cây cầu từ trái tim của chúng ta tới trái tim của họ. And then we start to see how these seeds that we're planting of gratitude will eventually create another flow of gratitude towards us. Và sau đó chúng ta sẽ nhìn thấy cái hạt giống của lòng biết ơn này trao cái sự biết ơn và nó dội lại cái sự biết ơn cho chúng ta. And now imagine if you can do this several times a day. Và hãy cùng tưởng tượng bây giờ nếu bạn có thể làm điều này một vài lần trong ngày. If we really learn to do this many times a day, nếu chúng ta thực sự học cách thực hiện điều này một vài lần trong ngày, then we'll start to create these, I like to see it as a cocoon. Thì chúng ta có thể tạo ra được một cái kén. Or like a sphere of gratitude and harmony around us. Hay là một quả cầu của lòng biết ơn và sự hài hòa ở xung quanh chúng ta. Imagine how different it would feel. Bạn hãy tưởng tượng bạn sẽ cảm thấy khác biệt như thế nào. Imagine the kind of success we could have. Hãy tưởng tượng cái loại thành công mà bạn có thể có. You know, something that I really like about the way the business world is going these days. Có một điều tôi rất là thích về cái thế giới kinh doanh những ngày gần đây. Is that little by little, companies are starting to realize
Đó là từng chút một các công ty bắt đầu nhận ra rằng that happy employees are more productive employees. những nhân viên hạnh phúc thì sẽ mang lại năng suất nhiều hơn. And at the same time, employees that will be super loyal to the companies. Và cùng lúc đấy thì các nhân viên sẽ rất là trung thành với công ty. And I'm sure you guys will be able to relate if we manage to get harmony at work. Và tôi tin rằng nếu mà các bạn có thể liên hệ với cái sự hài hòa trong công ty, trong công việc. Imagine how much nicer our professional life would be. Hãy tưởng tượng cái cuộc sống, cái công việc của chúng At the ta nó same sẽ dễ time, now dàng hơn thế imagine that nào. you're coming back from work, back home from work. Và hãy tưởng tượng khi mà bạn quay trở về nhà từ chỗ làm. And everything at home is the same thing, is harmonious. Tất cả mọi thứ ở nhà thì cũng vẫn như vậy, nó đều hài hòa. That would be amazing. Điều đó sẽ cực kỳ tuyệt vời. And imagine when you go and hang out with friends. Hãy tưởng tượng khi bạn ra ngoài và gặp các bạn bè. Or when you go to the grocery store. Hàng thực phẩm. If we're constantly doing this flow of shining, breakout, bridge, two-way flow, harmony and success. Nếu chúng ta liên tục thực hiện cái chu trình này, tỏa sáng, phá vỡ, cây cầu, dòng chảy hai chiều, hài hòa và thành công. Imagine how nice it would be if every single place we go is like this. Hãy tưởng tượng rằng tất cả những nơi mà chúng ta tới đều như vậy. Okay, you guys ready? Các bạn sẵn sàng chưa? Oh, by the way, before we move on, I made some pictures for you guys to remember these steps. Và trước khi chúng ta tiếp tục, tôi đã làm một cái bức ảnh để các bạn có thể nhớ tất cả các cái bước này. And on the next slide. So wherever works better for you, words or pictures. Bức ảnh nào, bất kể bức ảnh nào phù hợp hơn với bạn, bằng ngôn từ hay là hình ảnh. So shining. Tỏa sáng. Then getting out of the black hole. Thoát ra khỏi hố đen. Then bridge. Cây cầu. Then two-way flow. Sau đó dòng chảy hai chiều. Then harmony all around. Tiếp theo là hài hòa ở xung quanh. Finally, success. Cuối cùng là thành công. Okay, now here comes the most exciting part of this life tool. Tiếp theo tới đây là phần thú vị nhất của công cụ này. We're going to mix them up. We're going to put them together. Chúng ta sẽ đặt chúng lại với nhau. And next slide. So we're going to start doing a croissant meditation. Chúng ta sẽ cùng thực hiện thiền bánh sừng bò. Then from each person involved in the production of this croissant, we're going to do this flow. Và mỗi một người tham gia vào các cái bước trong cái thiền bánh sừng bò, chúng ta sẽ theo cái chu trình này. So let's think of something today. It doesn't need to be a croissant, just something, an object today that made you feel happy. Hãy nghĩ về một cái điều gì hôm nay, không nhất thiết là về một con người mà làm cho bạn hạnh For the phúc men in ngày the hôm nay. audience, that's very easy. It's always food. Với rất là nhiều khán thính giả ở đây thì nó sẽ rất là dễ vì nó luôn luôn là thức ăn. But you find whatever works for you. Bạn tìm bất kể cái gì mà nó hiệu quả với mình. Could be a flower. It could be, I don't know, a beautiful image. Có thể là hoa, có thể là một hình ảnh đẹp. And then start to think, who gave you this object? Và hãy bắt đầu nghĩ là ai đã cho bạn cái thứ đó. Then start going through the flow. Remember how it made your day brighter. Và hãy nhớ làm thế nào nó làm cho ngày của bạn hôm đấy bừng sáng.
and how it made you get out of thinking of yourself. Và nó giúp bạn làm thế nào để không nghĩ về thoát ra khỏi cái việc mà chỉ nghĩ về bản thân mình. Then to build a bridge where you feel grateful to this person that gave you this. Và xây một cây cầu mà bạn biết ơn cái người mà đã cho bạn điều đó. And to give you this opportunity to plant seeds of sending gratitude or joy to this person. Và cho bạn cái cơ hội để có thể gửi cái niềm vui và lòng biết ơn với người đấy. So that you see this joy coming back multiplied. Và bạn thấy cái niềm vui đó quay trở lại và nhân lên gấp nhiều lần, gấp đôi. And how by this opportunity this person gave us to be grateful. Và làm sao để người này có thể làm cho chúng ta cảm thấy biết ơn. How they are giving us the opportunity to reach this harmony at work and at home. Họ cho chúng ta cái cơ hội để nhìn thấy cái sự hài hòa ở trong gia đình và ở trong chỗ làm như And thế they're nào. giving us the opportunity to become more successful in all areas of our life. Và cho chúng ta cơ hội để chúng ta biết ơn với mọi thứ trong cuộc đời của mình. So you see how this is explosive, right? Bạn thấy cái này nó bùng nổ như thế nào đúng không ạ? We're only going one level down from the croissant. Chúng ta sẽ làm thêm một cái cấp độ từ xuống của cái thiền bánh sừng bò. And then we did this flow. Và chúng ta sẽ theo cái chu trình này. So you can see how these would definitely help us in our day-to-day life to create a more joyful life in the short term and in the long term by the seeds that we're planting. Và bạn thấy nó sẽ giúp cho chúng ta trong cuộc sống hàng ngày làm thế nào để tạo ra cái thành công trong cả ngắn hạn và dài hạn. And how we can see these, how imagine how this can help us get rid of this problem of I don't have anyone to feel grateful for. Và nó giúp chúng ta loại bỏ được cái vấn đề chúng ta luôn luôn nói rằng là tôi không có ai để cảm thấy biết ơn cả. So next picture, Jim. So I like this picture. Geshe-la chose this picture. Tôi rất thích bức ảnh này và thấy Geshe Michael đã chọn. Because, and this is how I like to think about it. If we start being grateful for all the things in our world and all the people involved in that chain. Nếu mà chúng ta biết ơn với tất cả những cái người chúng ta liên quan tới họ và tất cả những người đó ở trong cái chuỗi này. I don't know about you, but for me, it makes me feel connected to everyone around me. Tôi không biết các bạn thì sao, nhưng với tôi nó giúp tôi kết nối với tất cả mọi người xung quanh mình. In a way, if you think about it even deeper, it's like we're all helping everyone create harmony in our lives if we decide to do this combination of meditations. Bằng theo một cái cách nào đó, nó giúp chúng ta kết nối với tất cả mọi người và các cái kết hợp bằng các cái bài thiền kết hợp đấy, nó sẽ kết nối tất cả mọi người lại với nhau. And for me, that helps me. Just this image helps me get excited. Chỉ hình ảnh này mà thôi mà giúp tôi rất là vui và phấn khích. Because it's for me, I don't know. It's very easy to get lost in the stress of day-to-day life. Với tôi nó rất là dễ mà bị lạc mất trong những cái căng thẳng trong cuộc sống hàng ngày. And it's impressive how a little croissant can help me so much. Và thật ấn tượng là chỉ với một cái chiếc bánh sừng bò nhỏ này mà có thể giúp tôi rất nhiều. Because when we look at it, it's not just a croissant. Vì khi chúng ta nhìn vào nó không chỉ đơn thuần là một chiếc bánh sừng bò. It's an infinite number of people that are providing me the opportunity to plant seeds for harmony. Vì đó là vô vàn các cái cơ hội của rất là nhiều người cho tôi cái cơ hội để gieo được cái hạt giống của cái sự hài hòa, hòa hợp. So that's the cool thing, or the thing that I like the most about this life tool. Vì thế đây là cái điều tuyệt vời nhất mà tôi thích về cái công cụ này. So there might be one last question that comes into your mind.
Có thể là có một cái câu hỏi cuối cùng xuất hiện trong cuộc đời trong đầu we của bạn. tend to think that it's easier to get gratitude for the things that we see directly. Chúng ta có cái xu hướng rằng chúng ta dễ biết ơn hơn về những thứ mà chúng ta nhìn thấy trực tiếp. We're going a little bit deeper into the life tool. Ta đang đi sâu hơn một chút vào công cụ này. Do you remember at the beginning that we were talking about how this tool is characterized by using the logic or the clear thinking? Các bạn có nhớ rằng là cái công cụ này lúc đầu chúng ta nói rằng là nó sẽ xây dựng dựa trên cái tư duy rõ ràng hay là suy luận logic. So for us it's easy to think that the people that we see directly, Geshe-la calls it in the manual, they call it hard personas. Và cái người này ở trong cái cẩm nang thì thầy Geshe-la có gọi là người có cái cá tính cứng. Can I have the next picture? For example, in my case, the people that I saw directly is here, Noor, my partner. Chẳng hạn đối với tôi thì người mà tôi nhìn thấy trực tiếp chính là người vợ của mình, Noor. And because I see her every day, I know all her details. Bởi vì tôi nhìn thấy cô ấy hàng ngày, vì vậy tôi biết tất cả những cái chi tiết. And it's very easy. For example, I didn't see the baker. Chẳng hạn tôi không nhìn thấy người thợ làm bánh. So for me, he looks kind of like this phantom on the right side. Và với tôi thì nó nhìn giống như là cái bóng ma ở phía bên phải, bên phải. And because I moved from my direct to my indirect perceptions. Bởi vì tôi chuyển từ cái nhận thức trực tiếp sang nhận thức gián tiếp. And this is what in the manual we call soft personas. Và trong cái cuốn sách hướng dẫn chúng ta gọi là cá tính mềm. All these people we know they existed, but we cannot see the details. Tất cả những người này chúng ta biết là họ tồn tại, nhưng mà chúng ta không thể nào nhìn thấy chi tiết. So in this school we say it doesn't matter. Trong trường này chúng ta nói rằng là nó không quan trọng whether we can remember the details of people or not. Xem chúng ta có nhớ được cái chi tiết của người đó hay không. Every single person in that supply chain of, in this case, the croissant, Tất cả từng người một trong cái chuỗi cung ứng đấy, hay là trong trường hợp này là chiếc bánh sừng bò, deserves our gratitude. đều xứng đáng lòng biết ơn của chúng ta. And at the same time, they are all a perfect fertile ground Cùng lúc đó họ đều là những mảnh đất màu mỡ to plant these seeds of being joyful and grateful towards each one of them. để chúng ta cảm thấy biết ơn và biết ơn và thấy vui với từng người họ. To feel grateful. Để cảm thấy biết ơn. So if you think about it, really, Nếu mà bạn thực sự nghĩ về điều đó, this is how we use this life to literally have an infinite number of opportunities and people to be grateful. đây là cái cơ hội để chúng ta có thể có được vô vàn các cái cơ hội chúng ta biết ơn. So I invite you to take advantage of this life tool. Tôi khuyến khích các bạn hãy nhận được cái lợi thế của cái công cụ này. So that you can use every single thing and people in your day-to-day life. Bạn có thể sử dụng từng người hay là từng vật trong cuộc sống hàng ngày của mình. You know, on the superficial level, Ở cái cấp độ bề nổi, it can help us and make our day brighter. nó giúp cho ngày của chúng ta bừng sáng hơn. And that already is an incredible thing. Và điều đó đã là một cái điều vô cùng đầy kinh ngạc.
Again, I don't know about you, but for me, my mind sometimes can feel like a prison. Tôi không biết các bạn thì sao, nhưng đối với tôi, tâm trí tôi nhiều khi giống như là một cái tù ngục vậy. When I start to get stressed, Khi mà tôi bắt đầu căng thẳng, it feels like all I can think about is that. đấy là tất cả những gì mà tôi có thể nghĩ tới. And so try to think about it. If we can use all the objects and all the people around us, Nếu chúng ta có thể sử dụng tất cả các cái đối tượng và tất cả mọi người ở xung quanh chúng ta as opportunities to be grateful and to plant these incredible seeds, như một cơ hội để chúng ta có thể gieo được cái hạt giống biết ơn tuyệt vời này, then it's only in this room wherever I look, I either see a thing or a person. giống như trong căn phòng này, ở mọi thứ, mọi chỗ tôi nhìn, hoặc là đồ vật hoặc là những con người. And again, this is living in a city where there's only 2,000, 4,000 people. Và đây mới chỉ nói ở trong cái phạm vi 2.000, 3.000 người. In the end, it's just this life will help us remember. Cuối cùng thì công cụ này giúp chúng ta nhớ that it doesn't take much to find these little opportunities. rằng nó không mất quá nhiều để có thể tìm thấy một cái cơ hội nhỏ nhoi này. And they're like little doorways, little opportunities. Nó giống như là một cái cánh cửa nhỏ, một cái cơ hội nhỏ. To help us get rid of all these mental negativities. Để loại bỏ đi tất cả những cái tiêu cực trong tinh thần của mình. So next time, I hope this doesn't happen soon, but next time you feel stressed or impatient or angry. Lần tới tôi hy vọng là không phải là sớm, khi mà bạn cảm thấy căng thẳng, mất kiên nhẫn hay là tức giận. Remember this. Hãy nhớ tới điều này. Just try to go for the brightest things, for the thing that makes you feel happier. Hãy cố gắng tìm những cái thứ nó tươi sáng hơn, những thứ làm cho bạn hạnh phúc hơn. I feel like it's like a detective work, because I'm feeling stressed. I need to find something that makes me happy. Tôi thấy giống như là công việc của một thám tử. Bây giờ tôi đang cảm thấy căng thẳng và tôi phải tìm một cái gì đó làm cho tôi hạnh phúc. And it's kind of like playing with your mind and saying, okay, forget a little bit, put a pause on your stress just right now for 5 seconds. Nó giống như là một trò chơi vậy. Bây giờ bạn chỉ cần ngừng lại cái căng thẳng của mình trong 5 giây. Just focus on this other thing that makes you happy. Và chỉ tập trung vào những thứ làm cho bạn hạnh phúc thôi. And that is when you put these two tools together. Và khi bạn để hai cái công cụ này lại với nhau, that can help you change the moment where you are on. Có thể thay đổi cái khoảnh khắc khi mà bạn tiếp tục. And plant seeds for harmony. Và gieo được cái hạt giống của sự hòa hợp. So that's how we can find endless possibilities for planting joy in our lives. Và đấy là cách chúng ta tìm thấy được vô vàn các cái cơ hội để có thể gieo được cái niềm hạnh phúc trong cuộc đời của mình. Thank you very much, and I really invite you to put this life tool into practice. It can save your day. Cảm ơn các bạn rất nhiều, và tôi hy vọng là các bạn có thể tập cái công cụ này. Nó thực sự có thể giúp trong hàng ngày của bạn. Now, at the end of each of these classes, we try to do Q&A. Và trong cuối mỗi một cái phần, chúng ta sẽ cố gắng là thực hiện cái phần hỏi đáp. And we're trying to choose people from all over the world, since this event is being broadcasted in so many places. Và chúng ta sẽ cố gắng là chọn tất cả mọi người trên khắp nơi trên thế giới, bởi vì cái chương trình này đang được phát sóng trên toàn cầu. So now let's go to Tianjin. Chúng ta sẽ cùng tới với Tianjin. Zhang Ting. Sorry if I'm pronouncing this badly. Xin lỗi nếu mà tôi có phát âm tên của bạn sai. She asked, how do you find the bad seeds in myself
and use wisdom to get rid of them. Bạn ấy hỏi rằng là làm sao tôi có thể tìm thấy cái hạt giống xấu ở bản thân mình và sử dụng cái hệ thống hạt giống để loại bỏ được nó. And I chose this question because I'm an expert on this. Tôi chọn cái câu hỏi này bởi vì tôi là chuyên gia về nó. I can very easily fall into this trap of seeing all the bad things happening in my day, right? Tôi rất là dễ dàng để rơi vào tất cả những cái điều của kinh khủng trong cuộc đời của mình. And again, this is an opportunity to practice. Một lần nữa, đây là một cái cơ hội để chúng ta thực tập. So Zhang Ting, it's very easy. Zhang Ting cái điều này rất là dễ. If everything in the world is like the pen, nếu tất cả mọi thứ trên thế giới này giống như là cây bút, in the sense that it doesn't come from itself, but it comes from me, trong cái bối cảnh rằng là nó không tới từ chính phía nó mà nó tới từ phía của tôi, easy to understand. Thì sẽ rất dễ hiểu. Maybe not easy, it's simple to understand. Có thể không dễ nhưng mà đơn giản để hiểu. Actually, it's really hard to really internalize it. Thực sự rất là khó để chúng ta có thể biến nó thành của mình. But what the coolest thing about the pen, in my opinion, nhưng cái điều tuyệt vời nhất về cái cây bút theo cái quan điểm của tôi, is that it gives you the opportunity to take ownership of everything that is happening in your life. Đó là cho bạn cái cơ hội làm chủ tất cả mọi thứ diễn ra trong cuộc đời của mình. So you ask how to use wisdom to get rid of them. Bạn hỏi làm thế nào để có thể sử dụng trí tuệ để loại bỏ được nó. So, for example, in my case, chẳng hạn là trong trường hợp của tôi, when I first heard about the pen, khi lần đầu tiên tôi nghe về cây bút, I was having a lot of problems with my mom. Lúc đấy tôi có rất là nhiều vấn đề với mẹ của mình. I would have her, I would say, oh, she's such a negative person, always thinking about the bad things, always getting angry. Tôi phàn nàn là bà ấy rất là tiêu cực, bà ấy lúc nào cũng phàn nàn, bà ấy lúc nào cũng cáu giận. And then I learned how everything, just like the pen, comes from past actions. Và tôi học được rằng là tất cả mọi thứ nó giống như là cây bút này, nó tới từ cái hành động của quá khứ. And this connects to what Michael was talking about. Và nó liên hệ với cái điều mà thầy Michael có nói. You plant seeds and you wait a time for them to flower. Bạn gieo hạt, sau đó bạn đợi tới lúc mà nó nở ra hoa. So, how to use wisdom to get rid of all these things that we don't like in our lives? Làm thế nào để có thể sử dụng trí tuệ để loại bỏ tất cả những cái thứ mà chúng ta không thích trong cuộc sống? Back to the example, if the things that I don't like about at that time were my relationship with my mother. Chẳng hạn quay trở lại với cái lúc mà tôi có một cái quan hệ không tốt với mẹ của mình. The wisdom tells me that it's flowering in my life because I must have done something similar in the past. Trí tuệ nói với tôi rằng là nó ở trong cuộc đời của tôi bởi vì chắc chắn là tôi đã phải làm một cái điều tương tự trong quá khứ. And it's good to remember that mental seeds are just like physical seeds. Và nó rất là dễ nhớ rằng là cái hạt giống tinh thần thì cũng giống như là cái hạt giống vật chất vậy, hạt vật lý vậy. A small thought can flower into a much bigger result. Rằng một cái suy nghĩ nhỏ nó có thể ra một cái kết quả lớn hơn. So for example, in this case, I was like, oh, she is so angry all the time. Chẳng hạn trong cái trường hợp này là bà lúc nào bà ấy cũng cáu giận. Okay, I'll use wisdom to see. Have I been angry sometime in the past? Bây giờ tôi sẽ sử dụng trí tuệ. Liệu tôi đã có từng tức giận trong quá khứ hay không? Of course.
Tất nhiên. Then if, and this is the big part, if I don't want to continue seeing angry people around me, Và phần tiếp theo đây là một cái phần sâu hơn. Nếu tôi không muốn nhìn thấy những cái người tức giận nữa trong cuộc đời của mình, then I should try not to get angry myself. thì tôi phải cố gắng là bản thân tôi không được tức giận. Little by little, and this is a struggle, right? You won't get to perfection in one day. Và từng chút một, bạn không thể nào hoàn hảo chỉ sau một ngày được. And in this case, wisdom has two types of results. Và trong trường hợp này, trí tuệ nó có hai loại kết quả. First, because you realize where things come from. Đầu tiên, bởi vì bạn nhận ra mọi thứ nó tới từ đâu. I don't know what it is, but when we figure out that things come from something that we did in the past, automatically these hatred or negative emotions towards this person, they just vanish. Nếu mà tôi biết rằng là tất cả những cái thứ này nó tới từ trong quá khứ và tôi muốn chấm dứt nó, thì tự nhiên tất cả những cái này nó sẽ biến mất. So that's the immediate result. Đấy là cái kết quả ngay lập tức. But how can we use this on the long term? Làm thế nào chúng ta có thể sử dụng nó được dài lâu? If right now I manage not to get angry, Nếu bây giờ tôi kiểm soát không được tức giận, I will not let these seeds become a tree. tôi sẽ không để cho cái hạt giống này trở thành một cái cây. And that's a very good perk, a good benefit of long-term using wisdom for the long term. Và đấy sẽ là một cái lợi ích của cái việc sử dụng trí tuệ It's very cho different một if cái kết quả someone lâu dài. throws an acorn to your head. Nó rất là khác so với việc mà ai đó ném một cái hạt vào đầu của bạn. Than if they throw a tree. Very different. Hay là họ ném vào một cái cây, nó rất là khác. Anyway, thank you so much, Zhang Ting, for your question. Cảm ơn Trang Tinh về câu hỏi của bạn. We have finished the classes for today. Chúng ta đã học xong bài của ngày hôm nay. Thank you very much. Now you all go to your local partners that will help you put this into practice. Cảm ơn các bạn rất là nhiều, và giờ đây các bạn sẽ có thể quay trở lại với nơi mà các bạn có thể thực hành. On behalf of DCI, I want to thank you. Thay mặt DCI, tôi muốn cảm ơn các bạn. Remember, the most important thing you can do is not to accept all these ideas just because someone told you to. Và hãy nhớ rằng là cái nhiệm vụ của bạn là không chỉ chấp nhận cái suy nghĩ này bởi vì ai đó bảo bạn là phải làm như vậy. The only way for this to help you is to try it. Cái cách duy nhất nó có thể giúp mình đó chính là bạn phải thử nó. So from today to tomorrow, I want to give you a small homework. Từ ngày hôm nay tới ngày mai, tôi muốn cho các bạn một bài tập nhỏ. Think of one thing, Hãy nghĩ về một điều, like the croissant, giống như là croissant, and bánh do this sừng bò. meditation and see what results you get. Và hãy thực hiện bài thiền này và xem kết quả bạn nhận được là gì. Thank you very much and have a great rest of your day. Cảm ơn các bạn rất là nhiều và chúc các bạn có cái phần còn lại của Thank ngày you thật to là all the vui. translators. Thank you, Sabrina, Isabel, sorry. Cảm ơn các bạn phiên dịch viên và cảm ơn Isabel. Thank you, Brian, Anton, all of our translators. We have Russian, Chinese. Thank you, everyone. Cảm ơn tất cả mọi người.
we can learn how to plant a seed, 如果我们能够学会怎么去种这个种子， then you will have financial independence and you can do what you want. You can help your family, 也可以帮助到你的家庭， help your country. 帮助到你的国家。 Just plant the seed. Hi Stanley, can you hear me? Xin chào Stanley. Bạn nghe được tôi không? I'm very jealous of your new suit. Tôi rất là ghen tị với bộ vest mới của bạn đó. I can't get one in America like that. It's not fair. Tôi không thể nào mua một bộ giống y chang như vậy ở Mỹ. Không công bằng tí nào. Yeah, I'm gonna do that. Yeah, tôi sẽ làm Okay. như vậy. Here we go. Ok, chúng ta bắt đầu nào. So we're gonna talk about more about how to be joyful. Chúng ta sẽ nói nhiều về làm thế nào để có được cái sự vui vẻ By using gratitude. bằng cách sử dụng lòng biết ơn. And our strategy is to find more things to be gratitude towards. Và cái chiến lược của chúng ta là làm thế nào để tìm thêm được nhiều cái điều mà chúng ta sẽ có cái suy nghĩ về lòng biết ơn. Every time you feel gratitude, your mind becomes brighter. Mỗi lần khi mà bạn có được cái lòng biết ơn đó thì tâm trí của bạn trở nên sáng hơn. Then usually during the whole day, we only feel gratitude a few times. Thông thường thì cả một ngày thì chúng ta chỉ có lòng biết ơn được cỡ vài lần. So now the goal is try to find new objects of gratitude, new things to be grateful about. Như vậy thì bây giờ cái mục tiêu của chúng ta là làm sao phải tìm thêm đối tượng, tìm thêm được nhiều điều mà chúng ta có thể có lòng biết ơn. So Stanley, I like to tell everybody I went to Princeton on a scholarship. I didn't have to pay anything. Stanley, tôi muốn nói với mọi người là tôi đã vào Đại học Princeton bằng học bổng mà tôi không phải trả đồng nào cả. But I was dancer. I was also a hippie who liked rock and roll a lot. Nhưng mà tôi là kiểu như cũng là dạng như là những người happy, tôi rất hippie, tôi rất là thích rock and roll. Then I have to buy many record albums. You know, in those days it's a plastic album, right? Cho nên là tôi đã mua rất là nhiều những cái album ghi âm và ở thời điểm đó là những cái album bằng nhựa. And they are really expensive. Và chúng rất là đắt. So actually I got a job in the summertime. Và thật ra thì tôi có công việc vào thời gian nghỉ hè. My father used to build big buildings like hotels and things like that. Và cha của tôi thì xây dựng những cái công trình lớn giống như là khách sạn hay là đại loại như vậy. Then I asked him, "Can you hire me? Can I work in the summertime for you?" Khi đó thì tôi xin ba tôi là con có thể làm việc cho ba vào mùa hè được hay không? So he said, "Okay," and they sent me to work on a big house. Thì cha tôi đồng ý và sau đó thì sắp xếp tôi để làm việc trong cái nhà xây một cái nhà Then lớn. I'm the newest guy, so I get the worst job. Mà bởi vì tôi là người mới nhất cho nên là tôi nhận cái công việc nó tệ nhất. First year I have to carry cement bags. Năm đầu tiên thì tôi khuân vác những cái bao xi măng. Whole summer, 8 hours a day. Nguyên cả mùa hè luôn, 8 giờ một ngày. Second year I graduate. Năm thứ hai tôi tốt nghiệp. I have to do the roof on the buildings. Và tôi bắt đầu xây cái mái của cái tòa nhà. And first I have to carry the plywood, big piece of wood. I have to carry it up a very dangerous ladder, 2 stories high, and then I have to put the wood on the roof, you know. Và cái việc đầu tiên là tôi cần phải mang những cái gỗ nó rất là lớn đi lên cái thang khá là nguy hiểm 2 tầng để lên tới cái nhà 2 tầng. Và sau đó thả lên trên cái mái. Sometimes when you reach the top of the roof and you have the wood in your hand, the wind will go and then you can fly down like an airplane. Và thỉnh thoảng khi mà bạn đem lên tới mái rồi nhưng mà có gió thì bắt đầu nó lắc lư giống như kiểu là đi máy bay vậy. Rất là nguy hiểm.
extremely dangerous, you know. cực kỳ nguy hiểm. So why they asked me to do that job? Tại sao họ lại yêu cầu tôi làm cái công việc này? It doesn't require any skill or thinking. Nó không có yêu cầu gì về kỹ năng cũng như là tư duy cả. The guy taught me, you put like 20 or 30 nails in your left hand. Và có người đã dạy tôi là hãy đặt 20 đến 30 cây đinh vào trong tay trái của bạn. It's like this in your left hand, okay? Nó giống But như thế there's này. 20 or 30. Nó giống như thế này trong tay trái của bạn, nhưng mà hãy cầm cả 20 đến 30 cây đinh. Then you have a special hammer. Thì sau đó thì bạn có một cái búa đặc biệt. Then they taught me to go like this. You go. Sau đó thì You make a music. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Okay. Khi đó thì họ dạy tôi như thế này, có thể là làm giống như làm Then nhạc you go vậy like đó. this. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. And you can finish the whole roof in like 1 hour, you know. Khi đó thì bạn có thể làm thế này, bum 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 bum, và bạn có thể hoàn thành cả cái mái trong 1 giờ đồng hồ. So recently, you know, I bought a small restaurant. Và gần đây thì bạn biết là tôi mua một cái nhà hàng nhỏ. They are rebuilding parts of it. Và chúng tôi xây dựng lại một phần cái nhà hàng đó. Some guy is doing the roof with a electric hammer. Và cái anh chàng mà làm lại cái mái á, thì anh ấy làm với một cái búa điện tử, búa điện. Then I said, let's have a contest, you know. Thì tôi nói là bây giờ chúng ta hãy đua đi nào. You use the electric hammer, I will use the old one, you know. Anh sẽ dùng cái búa điện, còn tôi sẽ dùng cái búa cũ, cái đời cũ. 1, 2, 3, sun, R, E, go. 1, 2, 3, bắt đầu. And I'm like, dang, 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 you know. Sau đó thì tôi làm tắc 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 tắc. I beat him, Stanley. Tôi đánh bại anh ấy, Stanley. Why, Geshe-la, why you tell all these stories? Tại sao vậy? Tại sao Geshe-la lại kể câu chuyện này? Sometimes the old tool is better than the new tool. Thỉnh thoảng những cái công cụ cũ á, thì nó lại tốt hơn những cái công cụ mới. Okay, and that's the whole story of DCI. Và đó là tổng thể cái câu chuyện của DCI. Sometimes the ancient knowledge is more advanced than the new knowledge. Thỉnh thoảng thì cái kiến thức cổ xưa nó lại tiên tiến hơn những cái kiến thức đời mới. Sometimes you can be more successful if you use the ancient knowledge. Thỉnh thoảng bạn sẽ thành công hơn khi mà bạn sử dụng những cái kiến thức cổ xưa. We use the ancient knowledge from the Jingan Jing to build the largest diamond jewelry company in the world. Chúng tôi đã sử dụng cái kiến thức cổ xưa là trong năng đoạn kim cương để mà xây dựng cái công ty kinh doanh kim cương lớn nhất trên thế giới. So today I want to do the same thing. Và hôm nay thì tôi muốn làm điều tương tự. If you can use more gratitude moments to make your mind bright. Nếu mà bạn có thể sử dụng nhiều cái khoảnh khắc biết ơn để làm cho tâm trí của bạn sáng. You can have new ideas all the time, all day. Bạn có thể là lúc nào cũng có những cái ý tưởng mới cả một ngày dài. It's like I have a friend from Shenzhen, China. Tôi có một người bạn ở Thâm Quyến. He uses this system. Anh ấy sử dụng cái hệ thống này. He's a super creative. He makes a lot of money. Anh ấy cực kỳ sáng tạo, anh ấy kiếm được rất là nhiều tiền. Let's see, what's his name? Stanley. Anh ấy tên là gì nhỉ? Stanley. Director of Innovation for DCI. Giám đốc đổi mới sáng tạo của DCI. Yeah, and congratulations on your new position, Stanley. Chúc mừng Stanley với cái vai trò mới này. By the way, it's just a part-time position. He has his own companies also. Nhưng mà đây là chỉ là công việc không toàn thời gian. Anh ấy cũng có cái công ty riêng nữa. They have, of course, they have their own companies which are very successful. Yeah. Tất nhiên là có cái công ty riêng và rất là thành công. So we're going to go to an ancient idea. Và chúng ta sẽ đi đến những cái ý tưởng cổ xưa. I like to call it the refrigerator. Tôi thích gọi nó là cái chiếc tủ lạnh. Now, let me give an example. Và bây giờ tôi muốn cho bạn một ví dụ. So, last
3 weeks ago, I went to our retreat center in Arizona. Cách đây 3 tuần thì tôi đến trung tâm tu học ở Arizona. I spent like 10 days there. Mà tôi đã dành 10 ngày ở đó. Very quiet place in the mountains. Đó là một nơi yên tĩnh ở trên ngọn núi. Then when I need to have quiet time to think of new ideas, I will go there. Và khi mà tôi cần một cái nơi yên tĩnh để có những cái ý tưởng mới thì tôi sẽ đến đó. Then my friends asked me, "Oh, Gesla, what are you gonna do there?" Khi đó thì bạn tôi hỏi tôi là, Gesla, anh làm gì ở đó? You won't believe it, I said. Anh sẽ không tin được đâu, tôi nói như vậy. I said, they said, what are you gonna do? I said, I'm gonna write a sutra. Okay. Tôi nói là, anh nói là, vậy thì anh làm gì? Tôi viết kinh. What? You're gonna write a sutra? You know. Cái gì? Anh viết kinh hả? I said, yeah. There's the Jinkan Jing. Tôi nói là đúng, đây là kinh Năng Lượng Kim Cương. There's the Shinjing. Đây là kinh Bát Nhã. And then there's Geshe Michael's new sutra. Và đây là kinh mới của Geshe Michael. They said, oh, nobody wrote sutra for 2,000 years. What's the new sutra? Bạn nói là, đã không ai viết kinh trong 2.000 năm rồi. Cái cuốn kinh mới là gì vậy? I said, it's very deep. It's called the Two Husbands in the Kitchen Sutra. Tôi nói là nó rất là sâu. Kinh đó có tên là kinh hai người chồng trong nhà bếp. And most of my friends, they know about the two husbands in the kitchen. Và hầu hết bạn của tôi thì họ biết cái câu chuyện hai người chồng trong nhà bếp. But because this is a world event, bởi vì có những cái sự kiện trên toàn thế giới. we have a lot of new friends watching this. Okay. Tôi có rất nhiều những cái người bạn cùng xem chương trình. Например, есть много новых студентов из России, и я очень рад, что вы здесь. For example, we have many new students from Russia right now. Chẳng hạn như là chúng tôi hiện giờ cũng có rất là nhiều những học viên từ Nga. And welcome to you. I think many of you didn't hear about the two husbands in the kitchen. Chào đón các bạn, và tôi tin rằng cũng nhiều bạn chưa nghe được cái câu chuyện hai người chồng trong nhà bếp. So I'll tell you very quickly. Tôi sẽ kể cho bạn rất nhanh thôi. Because we need that information today to increase our gratitude objects. Bởi vì chúng ta cần cái thông tin ngày hôm nay để chúng ta tăng thêm những cái đối tượng của lòng biết ơn. Don't worry, I will tell the story very fast, which is unusual for Grandpa. Đừng có lo, tôi sẽ kể chuyện nhanh thôi. Cái điều này là không bình thường với ông nội đâu đó. Okay. So, you know, there's a lady, she works for a big international company. Và câu chuyện là có một cái người phụ nữ, cô ấy làm việc cho một công ty đa quốc gia rất là lớn. She has 2 kids and a husband. Cô ấy có một chồng và 2 con. Hey, Stanley, I got Fire Creek. It's better than Starbucks, okay? I'm just telling you. Stanley, tôi có món nước này ngon hơn Starbucks. Tôi chỉ muốn chia sẻ với bạn như vậy. Salud. What do you call it? Bạn gọi nó là gì? Gambe. Yeah, okay. Yeah. Gambe. Okay. Gambe. Okay. Yeah. Gambe. Gambe. Okay. She works for a big international company. Cô ấy làm việc cho một cái công ty đa quốc gia lớn. She has 2 kids. Cô ấy có 2 con. She has husband. Cô ấy có chồng. Then on like a Wednesday, vào ngày thứ Tư, she's telling her kids to get ready for school. Và cô ấy nói với con là chuẩn bị để đi học. And they start to play and fight with each other. Và chúng chơi với nhau và đánh nhau. Then she gets angry at them. Okay. Khi đó thì cô ấy tức giận với bọn chúng. You are most stupid kids in Moscow, or you are most stupid kids in Mexico City. Okay. Hai đứa là những đứa ngu ngốc nhất ở Moscow và hai đứa là đứa ngu ngốc nhất ở Mexico. Then they start to cry. Khi đó thì chúng bắt đầu khóc.
It means those two kids heard the bad word from the mom's mouth. Nó có nghĩa là hai đứa nhỏ đã nghe được những cái lời nói không hay từ miệng của người mẹ. But somebody else also heard the bad word. Nhưng có ai đó cũng nghe những cái lời đó của cô ấy. Stanley, who is it? Sally, ai nghe ạ? Yeah, the mom heard her own bad words, right? Đúng rồi, người mẹ cũng nghe chính những cái lời không hay của chính bà ấy. Then you guys study the pen, you know all about the pen. Khi mà các bạn học cái bút thì bạn biết về cái bút rồi đúng không ạ? When the mom hears her own words, khi người mẹ nghe chính những cái lời nói của bà ấy, it makes an impression on her mind. nó sẽ tạo ra một cái dấu ấn trong tâm trí của cô ấy. And that impression becomes a seed after a few hours. Và cái dấu ấn đó nó sẽ tạo thành hạt giống trong vài giờ. Okay, then she goes to work. Và sau đó thì cô ấy đi làm. You know, she comes home. Rồi cô ấy về nhà. She walks in the kitchen. Cô ấy đi vào trong nhà bếp. And before she has a chance to say anything to her husband, và trước khi cô ấy có cơ hội để nói một cái điều gì đó với chồng của mình, her husband says, "You're an idiot," you know. thì người chồng nói với cô ấy là em thật là ngu ngốc. We durak or fantong or like that. Dummkopf auf Deutsch. Có những cái cách nói ngu ngốc khác nhau theo cái ngôn ngữ khác nhau. Every language has a way to say you're stupid. Mỗi ngôn ngữ thì sẽ có cách nói về cái sự ngu ngốc đó như thế nào đấy. Then she feels upset. I didn't say anything, but my husband's yelling at me, you know. Cái đó thì cô ấy buồn, mà cô ấy nói, tôi đã chưa nói gì hết, nhưng mà tại sao lại chồng lại la mắng tôi như vậy? But if she studied DCI, nhưng mà nếu cô ấy học DCI, she understands the seed is opening in her mind. Cô ấy sẽ hiểu là hạt giống nó nở ra từ trong tâm trí của cô ấy. The seed from yelling at the kids a few days ago is opening in the kitchen before she has a chance to say anything. Hạt giống mà cô ấy đã la con mình cách đây vài ngày, nó đã nở ra trước khi cô ấy kịp nói cái điều gì. Then if she asks herself, whose fault that the husband is yelling today? Khi đấy thì cô ấy tự hỏi bản thân mình, lỗi của ai khi mà thấy một cái người chồng la mắng như vậy? Then she realized, oh, it's my fault. I planted the seed with the kids. Khi ấy thì cô ấy nhận ra là, đó là lỗi của tôi đã gieo cái hạt giống bằng cách la mắng những đứa con. Then she doesn't get angry. Khi đó thì cô ấy không có tức giận. And she breaks that cycle. Và cô ấy đã phá vỡ cái vòng lặp đó. Now, if she didn't study about seeds, và nếu mà cô ấy không học về hạt giống, and the husband called her stupid, và khi mà người chồng nói cô ấy, mắng cô ấy là ngu ngốc, she will definitely say, I'm not stupid, you're stupid. You know? chắc chắn là cô ấy sẽ nói, em không có ngu ngốc, anh mới là kẻ ngu ngốc. Then those words will also go to her own ear. Thì những cái lời như vậy á, nó cũng lại quay trở lại với chính tai của cô ấy. They will make a new impression. Và nó tạo ra một cái dấu ấn mới. After 2 hours, that becomes a seed. Sau 2 giờ thì nó sẽ trở thành hạt giống. 2 days later, she goes into the children's room. 2 ngày sau, cô ấy đi vào phòng của những đứa trẻ. And they start yelling again, fighting. Và chúng lại tiếp tục đánh nhau. That's a seed opening from yelling at the husband 2 days ago. Đó chính là hạt giống nó nở ra từ cái việc mà cô ấy đã phản ứng la lại người chồng cách đây 2 ngày. And in the ancient books, they call it wheel of life, you know. Và trong những cái cuốn sách cổ thì nó sẽ nói là đó là bánh xe của cuộc đời. Yell at the kids. La mắng con. Husband yell at you. Chồng la mắng bạn. You yell at the husband. Bạn la lại chồng. Kids are bad. Những đứa trẻ không ngoan. Yell at the kids. La mắng những đứa trẻ. Husband yell at you, kids are bad. Yes, la mắng bạn. Everybody yelling at them. No. Whole life. Cả cuộc đời như vậy. If you study DCI, nếu mà bạn học DCI, you can break that cycle, you know. Bạn có thể phá vỡ được cái vòng quay đó. Then your life is
I'm telling you from 68-year-old, okay? Thì khi đó cuộc đời của bạn, và tôi đang nói với bạn từ trải nghiệm của một người 68 tuổi. Then your life is so happy. Thì cái đó cuộc đời bạn sẽ vô cùng hạnh phúc. And happy people do good business. Và những người hạnh phúc thì họ sẽ làm kinh doanh tốt. Then you make more and more money. Today I made more money. I don't even know what to do with it, you know. Thì bạn lúc đó thì bạn sẽ kiếm được nhiều tiền. Hôm nay thì tôi kiếm được nhiều tiền mà tôi không biết tiền đâu ra luôn. My assistant, right? You gave me an envelope full of money a few hours ago, right? Trợ lý của tôi, bạn đã chuyển tiền cho tôi cách đây vài giờ đúng không nào? I think the whole thing was about $7,000-8,000. The whole thing. Tôi nghĩ là tất cả khoảng 7 đến 8 ngàn đô đúng không ạ? No, with the checks. Với cái check nữa. Yeah. Then she said, Gisela, I found this envelope like in the car. I don't even know where it came from. Cô ấy nói là Gisela, tôi tìm thấy cái này trong xe mà tôi không biết đến từ đâu nữa. Yeah, have some. Here's $8,000. You know, okay. You know. Có 7-8 ngàn đô như vậy, ok. Then why the money come like that? Thì tại sao tiền nó lại đến như vậy? Because your heart is happy, your mind is clear. Okay. Bởi vì trong tâm bạn hạnh phúc và cái tâm trí của bạn sáng suốt. So if you understand about the two husbands in the kitchen sutra. Như vậy nếu mà bạn hiểu được là câu chuyện về hai người chồng trong nhà bếp trong kinh hai người chồng, you can be success like that. It's fun. Bạn sẽ thành công như vậy, nó sẽ rất là vui. And you can find more gratitude in your life. Và bạn sẽ tìm thấy được thêm nhiều lòng biết ơn trong cuộc đời của bạn. Why is that? Tại sao như vậy? There's an old system. Có những cái hệ thống mới, hệ thống cũ. Okay, it's called mind only school. Nó được gọi là trường phái duy thức. Very famous during the Tang Dynasty in China, for example. Rất là nổi tiếng trong thời Đường của Trung Quốc. And they wrote a better two husband in the kitchen sutra. Và họ đã viết được còn hay hơn là kinh hai người chồng nữa. They have a better sutra than the two husbands. Cái kinh của họ còn hay hơn là cái kinh hai người chồng nữa. They have improved two husbands sutra. Họ đã cải thiện kinh hai người chồng. They said, I'll tell you something you should think of. Okay, something deeper you should think about. Tôi thì nói bạn điều này nó sâu hơn để mà bạn có thể suy nghĩ. When you yell at your kids, khi mà bạn la mắng con mình, or you don't understand, so you yell back at your husband, I'm not stupid, you're stupid. Sau đó thì bạn không hiểu và bạn lại tiếp tục phản hồi la lại chồng của mình, em không có ngu ngốc, anh mới là kẻ ngu ngốc. Then you are putting new seeds in your mind, right? Thì cái đó là bạn đang đặt thêm một cái hạt giống mới vào tâm trí của mình. Then the kids are bad next week because you have bad seed in your mind. Thì do đó tuần tới bạn lại thấy những đứa con bạn không ngoan bởi vì cái hạt giống xấu đã có trong tâm trí của bạn. But listen, the seed makes everything. Nhưng mà hãy nghe này, hạt giống nó tạo ra mọi thứ. The seed also makes your mind where the seed stays. Hạt giống nó thậm chí nó còn tạo ra cái tâm trí của bạn, nơi mà hạt giống nó ở trong đó. Sage, I think we have a refrigerator. We have a refrigerator there. There we go. Tôi nghĩ là chúng ta có cái máy lạnh đúng không? Cái tủ lạnh đúng không? Okay, now imagine everything you said today. Và bây giờ hãy hình dung nè, mọi thứ bạn nói ngày hôm nay. You said good things and you said bad things. Bạn đã nói những cái điều tốt và cũng nói những cái điều không tốt. Oh wait, I still need the refrigerator. Then you put many seeds in your mind. Thì khi đó bạn đã đặt rất là nhiều những hạt giống vào tâm trí của mình. Those are like the food in your refrigerator. Okay. Nó giống như là trái cây trong cái tủ lạnh của bạn vậy. But if you want to go deeper, nhưng nếu bạn muốn đi sâu hơn, you have to ask the question. Bạn phải hỏi một cái câu hỏi. Who made the mind that the seeds stay in?
Ai đã tạo ra cái tâm trí mà những hạt giống nó ở trong đó? In this ancient school, very popular in China 1,400 years ago, right, Stanley? Tang Chao. Ở trường phái rất là cổ xưa, khoảng 1.400 năm, thời nhà Đường. They say, of course, the place where the seed stays is also made by seeds. Và họ nói là tất nhiên rồi, cái nơi mà hạt giống nó ở trong đó nó cũng được tạo nên bởi hạt giống. So it's very strange. Let's say in your refrigerator you have some cherry juice. Và điều đó rất là lạ. Hãy nói là trong cái tủ lạnh thì bạn có cái nước ép You have some coffee. cherry, bạn có cà phê, You have some water. bạn có nước. Then try to imagine that cherry juice, that water, that coffee became the refrigerator. Và bây giờ các bạn hãy tưởng tượng nè, nước này, cà phê này và nước ép cherry này nó cũng trở thành cái chiếc tủ lạnh. If you keep those seeds inside your mind, some of them become your mind. Nếu bạn giữ những hạt giống đó bên trong tâm trí bạn, và thì một số trong số những hạt giống đó nó sẽ trở thành tâm trí của bạn. Then it starts to get very strange, okay? Và nó bắt đầu cảm thấy rất là lạ ở đây, đúng không ạ? Let's go to the mirror, Seiji. I think it's 2 pictures down. Chúng ta đến cái hình ảnh chiếc gương. Wait, where'd you get those pictures from? There's a mirror picture in the original manual. Trong Let's use this one, it's cái okay. hình ảnh chiếc gương trong tài liệu. All right. So look, Các bạn hãy nhìn nè. it looks like there's 2 ballerinas, right? Nó giống như là 2 vũ công ba lê, đúng không nào? But actually it's just a mirror, okay? Nhưng thật ra là chỉ là cái tấm gương thôi. Now, listen, think about that lady who went into the kids' room. Và bây giờ các bạn hãy khi mà người phụ nữ đi vào trong cái phòng của những đứa nhỏ. Okay? And let's say the kids were good. Và chúng ta hãy nói là mấy đứa nhỏ nó rất là ngoan đi. Then if she studied this DCI level 12, và nếu mà cô ấy đang học DCI cấp độ 12, she's supposed to think, cô ấy sẽ phải nghĩ là oh, those kids come from me. những đứa trẻ này đang đến từ tôi. Okay, let's say the kids are being nice today. Và chúng ta giả sử như là những đứa trẻ rất là ngoan ngày hôm nay. Then that's a mirror of her seeds. Thì đó là cái đó là chiếc gương của những đứa trẻ. Now, Stanley, if your kids are good, Nào Stanley, nếu mà những đứa con của bạn thì ngoan, whose fault is it? thì ai tạo ra cái điều đó? And where are they being good? Và chúng tốt ở đâu? Now, this ancient school says, điều này thì trong cái trường phái cổ xưa nói là they are being good in your own refrigerator. chúng tốt bên trong chính cái tủ lạnh của bạn. You are watching part of your own mind. Bạn đang quan sát một phần của tâm trí của bạn. When the kids are good, khi những đứa trẻ ngoan, you are watching part of your own mind. Okay? Bạn đang quan sát một phần tâm trí của bạn. Then of course, if you have sweet kids, như vậy tất nhiên nếu mà bạn có những đứa con dễ thương, ngoan ngoãn, if your kids are good, if they are doing homework, if they're getting ready to go to Beijing University, nếu mà con của bạn rất là ngoan, nó làm bài tập về nhà và nó đi vào học đại học ở Bắc Kinh, then of course you should be grateful for them. nhưng tất nhiên là bạn hãy biết ơn cho chúng. Okay, and you should thank them. Bạn hãy cảm ơn chúng. But in this mind-only school, nhưng trong trường phái duy thức này, from 1,400 years ago, cái đây 1.400 năm, you also supposed to be grateful to the person who put the seed in your mind. Bạn cũng phải cảm ơn cái người mà đã đặt cái hạt giống vào trong tâm trí của bạn. You have to thank the guy who sold you the refrigerator. Bạn phải cảm ơn cái người mà đã bán cho bạn cái chiếc tủ lạnh. Here, this refrigerator. Okay. Đây là chiếc tủ lạnh đây. Who is that? Ai vậy? Đó là ai vậy? That's you. Đó là bạn đó. Wow. Wow. That means every time
you feel grateful to somebody or something, Điều đó có nghĩa là mỗi lần khi mà bạn biết ơn một ai đó hay là một điều gì đó, you can get 100% extra seeds. bạn có thể nhận được thêm 100% hạt giống. You can be grateful to the person who planted those people. Bạn cũng phải biết ơn cái người mà đã gieo được những cái người này. You can be grateful to the person who gave you a mind to put the seed into. Bạn phải cảm ơn cái người mà đã cho bạn cái tâm trí này mà để đặt những hạt giống vào bên trong đó. And that's you. Okay. Và đó chính là bạn, được không nào? Wow, Geshe-la, I'm supposed to thank myself. Geshe-la, vậy là tôi phải cảm ơn bản thân tôi à? Yeah, I want to give you a real example, okay? Đúng rồi, tôi sẽ cho bạn một cái ví dụ thật nè. So my wife Veronica and I, we are Vợ tôi Veronica và tôi á, chúng tôi là những người rất là bận rộn. her business is very, very busy. My business is very, very busy. Công việc của cô ấy thì rất là bận rộn và công việc của tôi cũng vậy. Chúng tôi rất là bận. And sometimes we don't even see each other for a whole day or 2 days, you know. Thỉnh thoảng thì chúng tôi còn không gặp nhau cả ngày hoặc là 2 ngày. Last night, for example, I had a day off. Và tối hôm qua tôi có một cái ngày nghỉ. I said, "Come on, let's go have dinner outside," you know. Tôi nói là thôi nào bây giờ chúng ta ra ngoài ăn tối đi. You don't have to cook, I don't have to cook, you know. Em không phải nấu ăn và anh cũng không phải nấu ăn. Stanley, we have a deal. Maybe you have the same deal with Allison. I don't know. Stanley, chúng tôi có thỏa thuận. Có thể là bạn cũng có thỏa thuận giống như vậy với lại Allison. Usually Veronica will cook and I will do the dishes, okay? Thông thường mà nếu mà Veronica nấu ăn á, thì tôi sẽ rửa chén. Now, I'll tell you ancient philosophy about a couple. Tôi sẽ kể cho bạn nghe về cái gọi là cái triết lý cổ xưa của một cặp đôi. When the wife cook, it takes 2 hours to wash the dish afterward. Khi mà người vợ nấu ăn á, thì nó mất 2 giờ đồng hồ để rửa chén bát. When the husband cook, it takes 10 minutes to wash the dish afterward. Nhưng mà khi mà người chồng nấu ăn á, thì nó chỉ mất 10 phút để mà rửa chén thôi. So, I don't know, we have agreement. When she cook, I will wash the dish. When I cook, she will wash the dish. Và chúng tôi có một cái thỏa thuận là khi mà cô ấy nấu ăn á, thì tôi sẽ rửa chén. Và khi mà tôi nấu ăn thì cô ấy sẽ rửa chén. But Stanley, I don't think it's fair. She only have to wash the dish for 10 minutes. I have to wash the dish for 2 hours. Nhưng Stanley, tôi thấy nó không fair tí nào. Cô ấy chỉ rửa chén trong vòng 10 phút thôi, nhưng mà tôi phải rửa chén trong vòng 2 giờ đồng hồ. So I will plan the week that we go out on the night that she's cooking. Như vậy thì tôi đã lên kế hoạch để đi ra ngoài ăn tối vào cái ngày mà cô ấy nấu ăn. Then I save 2 hours, you know. Vậy thì tôi tiết kiệm được 2 giờ đồng hồ. So, you know, Seiji, you got these pictures. These are from the original manual, not from, I think you might have the SCIM pictures. Anyway, there's a couple at a restaurant. Seiji, bạn có thể tìm cho tôi cái bức hình mà một cặp đôi ở trong nhà hàng không? No, I don't know where those come from. Okay. Anyway, we went to a Mexican restaurant. Ok, chúng tôi đến nhà hàng Mexico. Then Stanley, I don't know about you, but when I go to a restaurant, I like to watch the other people. Stanley, tôi không biết bạn thì sao, nhưng mà tôi mà khi đến nhà hàng á, thì tôi rất là thích quan sát mọi người. Hey Stanley, how can you tell they're gonna have a divorce in 1 year? Stanley, bạn sẽ nói như thế nào khi mà cặp đôi sẽ ly hôn trong 1 năm? When they eat dinner together, they are both like this. Khi mà họ ăn tối cùng với nhau thì cả hai đều làm như thế này. They don't even look at each other for 1 hour. Thậm chí là họ còn không nhìn nhau trong vòng 1 giờ đồng hồ. Yay. Yay, Stanley. Sit down. Grandpa's ready. Grandpa took a nap. Grandpa took a nap. Ông nội muốn ngủ một giấc luôn rồi đó. Okay, good. Okay, listen. Ok, tốt rồi. Các bạn hãy nghe đây. One time I went to Shanghai. Một lần thì tôi đến Thượng Hải. And actually I was trying to study Chinese language. Và thật ra thì tôi muốn học tiếng Trung.
So I went with my teacher to a coffee shop. Và tôi đã vào một quán cà phê cùng với người thầy của tôi. And of course, I wasn't concentrating on the Chinese lesson. Và dĩ nhiên là tôi đã không thực sự tập trung vào cái bài học tiếng Trung. Of course, I was watching everybody else in the coffee shop. Và tôi đã quan sát mọi người ở trong cái tiệm cà phê đó. 4 young ladies came in together. 4 cô gái trẻ đi vào trong quán cà phê. They sit down together at one round table, small table. Họ ngồi cùng với nhau ở một cái bàn tròn, một cái bàn And nhỏ. all of them like this. Và tất cả họ đều làm như thế này. You know, they're just doing their phone, you know. Họ chỉ chơi với cái điện thoại. Then Geshe Michael is the old generation. Thì Geshe Michael là một người thuộc thế hệ cũ. We used to talk to each other when we sit down. Chúng tôi thường sẽ nói chuyện với nhau khi mà ngồi xuống. And I'm watching these ladies 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Nói thì tôi nhìn những cái cô gái này 10 phút, 15 phút, rồi 20 phút. Then finally, I can't stand it anymore, you know. Và cuối cùng thì tôi không chịu đựng được nữa. I asked my Chinese language teacher. Tôi hỏi người thầy dạy tiếng Trung của tôi. Can I ask you a question? Tôi có thể hỏi thầy một chuyện này không? Yeah, go ahead. Được, anh cứ hỏi đi. You see those 4 girls over there? Thầy có thấy 4 cô gái ở bên kia không? They are sitting together for 20 minutes. Họ đã ngồi với nhau trong 20 phút rồi đó. They didn't even look at each other. They didn't talk to each other, you know. Họ thậm chí còn không nhìn nhau, thậm chí còn không nói chuyện với nhau nữa. Our language class almost finished now. Cái bài học ngôn ngữ của chúng tôi thì cũng đã kết thúc rồi. I really want to ask them why they come together to the coffee shop if they're not going to look at each other or talk to each other. Tôi muốn hỏi họ là tại sao họ lại rủ nhau vô uống cà phê mà họ không nhìn nhau, thậm chí là không nói chuyện với nhau. Then I asked my Chinese language teacher, you think that they will think that I'm impolite if I ask this question? Và tôi hỏi người thầy ngôn ngữ của tôi là thầy có nghĩ là bây giờ họ sẽ nghĩ tôi là mất lịch sự khi mà tôi hỏi họ câu hỏi đó không? Then she said, yeah, Geshe, it's very impolite. Khi ấy thì người thầy trả lời là đúng rồi đó Geshe, điều đó là vô cùng mất lịch sự. Dancer. But you're American. Nhưng mà anh là người Mỹ. All the Americans are impolite. Tất cả người Mỹ đều mất lịch sự như vậy cả. So okay, you can go ahead and ask the question. It's okay. Cho nên không sao đâu, anh cứ tới đó mà hỏi, không sao đâu. So I asked them. I asked her, please translate. Khi đó thì tôi hỏi những cô gái và tôi nói người thầy là dịch cho tôi. You guys come here 20 minutes ago. You are sitting together at the coffee shop. You didn't even look at each other. You didn't say anything to each other. You just like this. Why you come here together? Tôi hỏi là các bạn đã vào đây được 20 phút rồi. Các bạn đi vào đây với nhau, ngồi với nhau nhưng mà các bạn không thèm nhìn nhau, cũng không nói chuyện với nhau. Thì tại sao các bạn đi vào đây với nhau chung để làm gì? Then of course one young lady got upset. Then she's like, Tất nhiên là một trong những cô gái đó thì rất là bực bội và cô ấy. Then I said, teacher, what'd she say? What'd she say? Khi tôi hỏi là thầy, cô ấy nói gì vậy? She said, we are texting each other. Cô ấy nói là chúng tôi đang nhắn tin cho nhau. They forgot how to talk to each other. They texting each other. Họ quên cách để làm sao nói chuyện với nhau được rồi, họ chỉ nhắn tin với nhau thôi. Guess like you're supposed to talk about going to the restaurant with your wife because you don't want to wash the dishes. Geshe, thầy đang nói cái chuyện là thầy đi nhà hàng cùng với vợ của mình để không muốn rửa chén. I know. I'm just telling you. When other man and wife are having dinner, but they don't talk to each other for 1 hour. Tôi biết, tôi đang nói chuyện cái việc này, ý là đó là giữa người nam và nữ họ đi với nhau nhưng mà họ cứ như thế này và họ không nói chuyện với nhau. Then I feel like maybe they're gonna get divorced soon, you know. I think so. Thì như vậy tôi nghĩ là có thể là họ sẽ sớm muộn gì họ cũng sẽ ly hôn thôi, sớm thôi. But we went to dinner last night. Nhưng mà chúng tôi đi ăn tối qua. Stanley, all the couples in the restaurant
are having a beautiful conversation and looking at each other, and they keep the phone in their pocket. Nhưng mà Stanley, tối qua thì tất cả những cặp đôi tôi thấy thì họ ngồi với nhau, họ nói chuyện với nhau, họ vui vẻ và họ đặt những cái điện thoại vào trong túi, để điện thoại vào trong túi. Okay, so there's a new object for gratitude. Ok, đó chính là đối tượng mới mà cho lòng biết ơn của bạn. You know what we did, Stanley? Bạn biết không? Bạn đã làm đúng không, Stanley? This is very fun. Okay, very very fun. Okay. Họ rất là vui, họ rất là vui. If you study gratitude very well, Nếu bạn học về lòng biết ơn rất là tốt, then your mind will be happy all the time. thì tâm trí của bạn lúc nào cũng hạnh phúc. If your mind is happy all the time, you make more money. Nếu mà tâm trí của bạn lúc nào cũng hạnh phúc thì bạn sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. When you make a lot of money, Khi mà bạn kiếm được nhiều tiền there's a very fun game you can play in the restaurant. thì có một cái gọi là một cái trò chơi rất là vui mà bạn có thể làm trong nhà hàng. Call the waiter, you know. Gọi cái người phục vụ bạn. Then you say, secretly, we are going to pay the bill, the restaurant bill of that other couple who is talking to each other so nicely. Một cách bí mật bạn nói với người bạn là tôi sẽ trả cái tiền hóa đơn cho cặp đôi ở đằng kia, những cái cặp đôi mà họ đang nói chuyện với nhau rất là vui vẻ. Then you can tell them, but not when you are talking to us. Wait for 10 minutes. Bạn có thể nói cho họ biết, nhưng mà không phải ngay lúc này khi mà tôi nói với bạn, mà hãy để tầm cỡ 10 phút. Tell them somebody in this restaurant decide to pay for your bill. You know. Và hãy nói với họ là có ai đó trong nhà hàng đã trả hóa đơn cho họ. They are so happy, you know. Thì họ sẽ rất là hạnh phúc. Hey Stanley, one time I saw my credit card bill. There's $1,000 bill for one dinner. Hey Stanley, có lần thì tôi đã xem được cái bill của cái thẻ tín dụng của tôi là nó một cái bill $1,000. I call the restaurant. What's the $1,000 bill for one dinner? You know. Tôi gọi điện cho nhà hàng hỏi là tại sao mà cái buổi tối mà tới $1,000 như vậy? They say you told the other couple you will pay for their dinner, even they are strangers. Họ nói là ngài đã nói là ngài sẽ trả tiền cho một cái cặp đôi mặc dù là họ là cái người lạ. Then you gave us your credit card. Khi đó thì ngài trả bằng thẻ tín dụng. Then you went home. Và ngài về nhà. After you went home, they ordered a very expensive bottle of wine. Và sau khi ngài về nhà thì họ đã mua một cái chai rượu rất là đắt, tức là thầy để lại thẻ tín dụng ở nhà hàng. They drank the whole thing. They got drunk. Họ uống và họ uống hết và họ xỉn luôn. Because they are drunk, they ordered 2 more expensive bottles of wine. Bởi vì họ xỉn nên họ lại mua thêm 2 chai rượu đắt tiền nữa. Guess like, why are you talking about this? Gisela, tại sao thầy lại kể về chuyện này? When you see another couple in the restaurant who is being very nice to each other, they are talking to each other very nice. Khi mà bạn nhìn thấy một cặp đôi nào đó trong nhà hàng, họ nói chuyện rất là vui vẻ với nhau, họ có thể rất là hạnh phúc với nhau. You can be grateful. That's a new thing you can be grateful about. Đó là cái điều đó bạn nên biết ơn, và đó chính là một cái điều mới mà bạn nên biết ơn. I'm so grateful that in my country, Tôi rất là biết ơn là trong cái quốc gia của tôi, in my city, ở thành phố của tôi, in my local restaurant, ở cái nhà hàng địa phương của tôi, there's the people who are kind to each other, who enjoy each other. có những người thì họ tử tế với nhau và họ rất là vui vẻ tận hưởng cùng với nhau. It's like the flowers in the spring. Stanley, my flowers are crazy right now. Nó giống như là những cái bông hoa vào mùa xuân vậy. Stanley, hoa của tôi thì bây giờ nó mọc rất là nhiều rồi. Hundreds of roses now in my garden. Cả hàng trăm những cái bông hồng trong cái khu vườn của tôi. Then when you see another couple, they are talking to each other very sweet. It's like a flower. It's like having more flowers. Khi bạn thấy một cặp đôi mà họ có thể nói chuyện với nhau rất là ngọt ngào thì nó giống như là bông hoa vậy đó, nó giống như những bông hoa.
then just in your mind you can say, thank you for being nice to each other. I like to see it. You are like a rose. Và khi đó thì mình hãy có một cái lòng biết ơn và hãy biết ơn họ. Các bạn thật là tuyệt vời, các bạn giống như những cái bông hoa hồng. Now Stanley, how to double that karma? How to double that karma? Nào Stanley, làm sao chúng ta có thể nhân đôi cái nghiệp đó? Yeah, I have to congratulate myself. Yeah, đúng rồi. Tôi phải chúc mừng bản thân mình. Oh, good job, Geshe Michael. Oh, good job, Geshe Michael, làm tốt lắm. You made the stupid husband in the kitchen. Đây là làm nên cái hai người chồng trong nhà bếp. But you also made all the beautiful people you see every day. Tức là bạn đã tạo ra cái người chồng ngu ngốc trong nhà bếp, nhưng mà bạn đã tạo ra cái cặp đôi hạnh phúc mỗi ngày. Now you can get 200% extra good seeds. Và bây giờ thì bạn có thể có được 200% tăng thêm cái hạt giống. I'm so happy I made that couple. Wow, good job. Tôi rất là hạnh phúc tôi đã tạo ra cái cặp đôi như vậy. Trời ơi, tuyệt vời quá. Làm tốt lắm. I'm so happy. I'm happy because I made a good couple. Tôi rất là hạnh phúc. Tôi hạnh phúc bởi vì tôi tạo ra được cái cặp đôi như vậy. Then the seed like nuclear fission, you know, more and more and more and more. You know? Cái như vậy thì hạt giống thì nó giống như là những cái hạt nhân, nó càng nhiều hơn nữa. Oh, but Stanley, there's a big problem. Stanley, có cái vấn đề lớn. Okay, and I was in China. I remember when I heard this problem. Tôi ở Trung Quốc khi mà tôi nghe cái vấn đề này. Tôi có vấn đề này. Stanley, if you teach in Shenzhen, China, if you teach in China. Stanley, nếu mà bạn dạy ở Trung Quốc á, don't do any question and answer. Đừng có cái hỏi đáp, đừng có trả lời những câu hỏi. They go too deep. Họ sẽ đi rất là sâu. Very difficult. Rất là khó. How did I learn that? Làm sao tôi biết điều đó? I'll give you just one example. Tôi sẽ cho bạn một ví dụ thôi. Then, you know, we have a college, Sedona College. We teach teachers, right? Chúng tôi có một cái trường cao đẳng Sedona và chúng tôi dạy cho những người thầy. By the way, now it's online, right, Seiji? Và bây giờ thì nó chuyển sang online đúng không Seiji? Oh, and we are starting over. We are starting the 4-year cycle again in June. In June. Chúng tôi bắt đầu quay lại thêm cái vòng 2 và sẽ bắt đầu vào tháng 6. Yeah, only once every 4 years we start again. Và cứ mỗi sau 4 năm thì chúng tôi lại bắt đầu một vòng là như vậy lại nữa. Now it's online. Và bây giờ chuyển sang online. Now it's in many languages. I say 10 languages. Và bây giờ thì có rất là nhiều ngôn ngữ. Tôi nghĩ là 10 ngôn ngữ đúng không ạ? Then you can also become DCI teacher. Okay. Các bạn cũng có thể trở thành giảng viên DCI. Now, one thing we always teach the teacher. Bây giờ là một cái điều mà chúng tôi luôn dạy cho những cái người giảng viên. Watch the face of your audience carefully, even online. Hãy quan sát những cái người nghe của bạn một cách cẩn thận, thậm chí là online. I can see, for example, Vivian's group right now. Tôi có thể thấy ví dụ như là nhóm của Vivian ngay lúc này đây. I can see Ella Lu, for example. Hay là ví dụ tôi thấy Ella Lu nè. She's looking very beautiful and happy. Cô ấy trông rất là đẹp và hạnh phúc. Then you have to be careful, okay? Như đó, bạn hãy thật thận trọng. When you become a teacher. Khi bạn trở thành một giáo viên. Something we always teach our teachers in the Sedona College, online college. Thỉnh thoảng thì chúng tôi dạy online. We teach them watch the face of the audience, okay? Chúng tôi dạy cho họ cần phải quan sát cái gương mặt của những cái người nghe. If they start to go like this, nếu họ bắt đầu chuyển sang như thế này, then slow down. thì hãy chậm lại. Don't go so deep. Okay? Đừng có đi sâu quá. I'm watching you, Ella, you guys in Vivian's group. I'm watching you. Tôi đang quan sát các bạn, Ella và nhóm của Vivian. They're like, yeah, let's go deeper. Họ Họ đang giống như kiểu là
Hey, thầy hãy đi sâu hơn, đi ạ. But I was in an audience and the one lady like this the whole time. Và tôi đang nói là cái người phụ nữ, có một cái người phụ nữ mặt cổ như thế này, lúc nào cũng vậy. Then when you're a teacher, you should, when it comes time for question and answer. Và nếu mà bạn là một người thầy á, thì đến cái phần hỏi đáp, You should talk to that person. bạn nên nói chuyện với cái người đó. Looks like you didn't understand something. Bạn trông có vẻ như là chưa hiểu điều gì đó đúng không? Do you have question you want to ask me? Bạn có câu hỏi nào muốn hỏi tôi không? She said, yeah, I have to ask a question. Cô nói nó có, em muốn hỏi câu hỏi. Yeah, I said, what's the question, Vậy câu hỏi của bạn là gì? So Gesla, if I go to the restaurant with my husband. Gesla, nếu mà tôi đi vào nhà hàng cùng với chồng của tôi đi. And we see the other couple are being very sweet to each other. Và chúng tôi thấy một cặp đôi họ rất là ngọt ngào cùng với nhau. Then we can get 200% good seeds. Vậy thì chúng tôi có được 200% hạt giống tốt. Number one, be happy you planted that couple. Thứ nhất là hãy hạnh phúc vì bạn đã gieo được cái cặp đôi như vậy. Number two, be happy about you for planting the couple. Thứ hai là hãy hạnh phúc về bạn đã gieo được cái cặp đôi như vậy. Be happy at the couple and be happy at you. Hạnh phúc cho cặp đôi đó và hạnh phúc vì bạn. If you go like that, then the whole day you're going to be happy. I think so. Nếu bạn có thể làm như vậy thì cả một ngày bạn đều cảm thấy hạnh phúc. Tôi nghĩ là như vậy. Then I told her, it sounds like you understand everything, Thì bắt đầu tôi nói là có vẻ như là cô hiểu hết tất cả mà. She said, no, I have serious problem. Cô ấy nói không, em đang gặp một cái vấn đề rất là I said, what's the problem? Tôi hỏi là như vậy vấn đề là gì? She said, Gesla, I don't think I can kiss my boyfriend anymore. Gesla, tôi nghĩ là tôi không thể nào hôn bạn trai của mình được nữa. And I'm like, what? Tôi hỏi là tại sao? She said, I have a problem. I cannot kiss my boyfriend anymore. Cô ấy nói là tôi sợ là tôi sẽ không còn được hôn người bạn trai của tôi nữa. Why you say that? Tại sao bạn nói vậy? You said, when I kiss my boyfriend, I am kissing myself. Thì thầy đang nói là nếu mà tôi hôn bạn trai tôi thì tôi đang hôn chính mình còn gì? Then it's strange to kiss myself. Thì nó là thật là lạ lùng, thật là kỳ lạ nếu mà mình đi hôn chính mình. It feels uncomfortable. Nó sẽ không có thoải mái chút nào. Then I said, no, you don't understand. Thế là không, bạn đã không hiểu rồi. When you kiss your boyfriend, khi mà bạn hôn bạn trai của bạn á, it's true he's coming from your seeds. Nó đúng, anh ấy đang đến từ bạn, từ hạt giống của bạn. But let me ask you a question, simple question. Nhưng mà để tôi hỏi bạn câu hỏi này, một câu hỏi vì dễ thôi. She said, what's the question? Dạ, câu hỏi là gì ạ? By the way, this is a very important, ancient question from the mind-only school. Và nhân đây thì đây là một cái câu hỏi của cổ xưa rất là quan trọng của trường phái duy thức. If I make the other people around me, nếu tôi tạo nên mọi người xung quanh tôi, if I kiss the person who just came in the room, nếu mà tôi hôn một người mà vừa đi vào trong phòng, who just came in the room, Veronica just came in the room, Stanley. Veronica vừa mới đi vào phòng Stanley. Then am I actually kissing myself? Thì thật ra là tôi đang hôn chính mình hay sao? Hey Veronica, please sit down. Veronica, ngồi xuống đi em. Okay, my wife is sitting in front of me now. Okay, vợ tôi bây giờ đang ngồi trước mặt tôi. Now, question for you, Stanley. Và bây giờ câu hỏi cho bạn, Stanley. Is she sitting in her chair or she's sitting in my chair? Như vậy thì cô ấy đang ngồi trên ghế của cô ấy hay là đang ngồi trên ghế của tôi? She's sitting in her chair. Cô ấy đang ngồi trên ghế của cô ấy. And I'm sitting in my chair. Và tôi đang ngồi trên ghế của tôi. Therefore, if I kiss her, I am not kissing myself. Điều đó có nghĩa là nếu mà tôi hôn cô ấy thì không có nghĩa là tôi đang hôn chính mình. The person in this chair is kissing the person in the other chair. Okay. Con người mà đang ngồi trên chiếc ghế này thì đang hôn với con người đang ngồi trên chiếc ghế kia. Is she coming from my seeds? Nếu mà cô ấy đến từ hạt giống của tôi,
Yeah, she's coming from my seed. Thì Okay. đúng, cô ấy đến từ hạt giống của tôi. Is she me? Nhưng mà cô ấy là tôi hay không? No, if she's me, she's sitting in this chair. Không, nếu mà cô ấy là tôi thì cô ấy đang ngồi trên chiếc ghế này rồi. Then if I kiss her, really I'm kissing Geshe Michael. It's kind of strange. Thì nếu mà như vậy thì khi mà tôi đang hôn thì rõ ràng tôi đang hôn chính Geshe Michael. Điều đó thật là kỳ cục. Okay, so this is a very famous question Thì đây là một cái câu hỏi rất là nổi tiếng in the ancient times. Okay, trong thời cổ xưa. you know, if the thing is coming from me, Nếu mọi thứ đang đến từ tôi is it me? thì đó là tôi. Then no, Hay it's không? not true. Okay, just think about the chairs. Okay, Không, điều đó không đúng. Hãy chỉ nghĩ về cái ghế thôi. therefore you can always get 200% when you are feeling gratitude for anything. Do đó thì bạn luôn luôn có được 200% khi mà bạn có được cái lòng biết ơn với bất kỳ cái gì khác. You can't have gratitude about the other couple in the restaurant. You can say, I'm so happy for them, you know. Bạn có thể biết ơn hạnh phúc với một cái cặp đôi mà bạn nhìn thấy trong nhà hàng và bạn cảm thấy là tôi thật là hạnh phúc cho họ. Then you can also have gratitude for yourself. Và khi đó thì bạn cũng có thể biết ơn chính mình. Oh, look at the people I grew. You can be like a farmer. Look at the tree which I planted. Hãy nhìn những người này, bạn giống như là một cái người nông dân á, hãy nhìn vào những cái cây mà tôi đã gieo trồng. If you planted a tree, it doesn't mean you are the tree, right, Stanley? Nếu mà bạn đã gieo lên cái cây thì đâu có nghĩa là bạn là cái cây, đúng không nào, Stanley? Then you can be happy about the tree and you're not being happy just about yourself, right? Khi đó thì bạn có thể hạnh phúc vì cái cây mà bạn không hạnh phúc cho bạn, đúng không nào? Okay, but there's one more thing we should talk about. Okay. Ok, nhưng thêm một điều nữa mà chúng ta có thể nói đến. And then I think we'll have some extra time for questions, okay? Và sau đó thì tôi nghĩ mình có thêm thời gian cho cái phần câu hỏi. So give me about 5 more minutes, okay? Give me about 5 more minutes. Cho tôi thêm 5 phút. And here's another good question I got when I went to Russia. Và đây là một cái câu hỏi khác tôi nhận được khi mà tôi đến Nga. Russians also ask very tough questions, okay? Nga thì cũng hỏi những câu hỏi rất là khó. This is the home of Dostoevsky. Very difficult. Dostoevsky. Dostoevsky. Rất là khó. Famous writer, Stanley. Là một cái nhà văn rất là nổi tiếng, Stanley. Very difficult, intellectually difficult. Okay. Rất là khó. Then somebody asked me a question. Và có người hỏi tôi câu hỏi này. When I think about the mind-only school, Khi tôi nghĩ về trường phái duy thức, it feels a little bit dangerous, Keshana. tôi cảm thấy nó có gì đó hơi rủi ro, hơi nguy hiểm. I said, why? Why it feels dangerous, you know? Tôi nói là tại sao bạn thấy nó nguy hiểm? Geshe-la, I already have a problem that I feel a lot of pride, gordest, all the time. They call gordest. Geshe-la, tôi luôn cảm thấy là tôi có một cái sự ngạo mạn, là tôi có sự ngạo mạn, tự hào á, bản thân. Then I feel it's dangerous because all day anyway, I'm thinking I'm the smartest person, I'm the best looking person, you know. I have the best new suit. Tôi cảm thấy nguy hiểm là bởi vì cả ngày thì tôi cứ nghĩ là tôi là cái người thông minh nhất, tôi là cái người mà có đôi giày mới nhất. Then it feels dangerous for me, Geshe-la. Thì nó thực sự là nguy hiểm đối với tôi, Geshe-la. If I say everything is coming from me, Nếu mà tôi nói là mọi thứ đang đến từ tôi, I'm afraid I will get very proud, you know. tôi sợ là tôi sẽ rất là tự hào hay là ngạo mạn. So we have to make clear what's the difference Như vậy thì chúng ta cần phải làm rõ đâu là sự khác nhau between pride and coffee meditation. giữa cái việc ngạo mạn và thiền cà phê. So what is pride and what is rejoicing? Như vậy thì vậy cái sự ngạo mạn là gì và cái sự hoan hỷ là gì? What is pride and what is gratitude for yourself?
Như vậy thì cái sự ngạo mạn là gì và cái lòng biết ơn với chính mình là gì? Okay, Stanley, because I'm a pride expert, Ok Stanley, bởi vì tôi là gọi là một cái chuyên gia rất là tự hào với ngạo mạn. I'm going to show you pride in the restaurant. Okay, pride in the Và restaurant. tôi sẽ cho bạn thấy khi mà chúng ta thể hiện cái sự ngạo mạn đó trong nhà hàng như thế nào. Jesse Michael's eating with his wife in the restaurant. Jesse Michael đang ăn với vợ của mình trong nhà hàng. And he's looking at the other couple. Và anh ấy nhìn vào cái cặp đôi khác. Then he's thinking in his mind, wow, look at the other couple. Khi đó thì trong đầu anh ấy nghĩ là wow, nhìn cái cặp đôi kia kìa. They are very warm to each other. Họ rất là nồng ấm với nhau. And actually, that's coming from my sin. Và thật ra thì nó đang đến từ hạt giống của tôi. I created the warm couple. Tôi đã tạo ra một cái cặp đôi mà ấm áp như vậy. You know, Stanley, Bạn biết không Stanley? nobody in Arizona make warm couples better than Geshe Michael. Không có ai ở Arizona có thể tạo ra một cặp đôi mà ấm áp như vậy như là Jesse Michael. Geshe Michael is number one seed planter in all of America. I think so. Gesila là một cái người mà gọi là gieo hạt giỏi nhất ở Mỹ, tôi nghĩ vậy. I think when the other people go to the restaurant, they only can see this. Tôi nghĩ là tất cả mọi người khi mà họ vào nhà hàng thì họ luôn thấy cái điều này. But when I go to the restaurant, Nhưng mà khi mà tôi vào nhà hàng á, all the couples are talking to each other very warmly. tất cả các cặp đôi họ đều nói chuyện với nhau, đều rất là ấm áp, nồng nhiệt. Very intelligently. Rất là trí tuệ. Really, Stanley, I don't like to brag about myself, but it's true. Nobody could plant good seeds like me. I'm number one. Stanley, thực sự là tôi không biết tự hào bản thân mình đâu, nhưng mà tôi phải nói là tôi là cái người gieo hạt số 1. That's pride. Thì đó chính là cái sự ngạo mạn. That's a bad seed. Đó chính là hạt giống xấu. It's not rejoicing. Nó không phải là cái sự hoan hỷ. It's not gratitude. Nó không phải là lòng biết ơn. It's a bad seed. Okay. Nó là một hạt giống xấu. Now, Stanley, what does gratitude look like? Stanley, như vậy thì lòng biết ơn thì nó sẽ trông như thế nào? Wow. I talk to my wife. Hey, Veronica. You know? Wow, lúc đó thì tôi sẽ nói với vợ của tôi là hey, Look Veronica, at that couple over there. You know? em hãy nhìn cặp đôi đằng kia kìa. They are talking to each other. They are not just texting on the phone to other people. You know? Họ đang nói chuyện với nhau, họ không có đang nhắn tin trên điện thoại với người khác. They're actually looking into each other's eyes with love. Và họ đang nhìn vào mắt nhau với tình yêu thương. It's beautiful. I rejoice for that. I'm grateful. Thật là đẹp và anh thật sự rất là hoan hỷ với điều đó. I'm also grateful that I learned how to plant this kind of seed. Anh cũng biết ơn là anh đã học cách để mà gieo hạt giống để có được thấy được cái cặp đôi như vậy. I'm grateful to my teachers. Anh rất là biết ơn người thầy của mình. I'm grateful to the ancient wisdom. Anh rất là biết ơn với trí tuệ cổ xưa. I'm grateful to my mom who gave me my body. Anh rất là biết ơn mẹ của mình đã cho anh cái cơ thể này. That kind of gratitude chain, right, Stanley? Thì cái lòng biết ơn đó nó thay đổi đúng không nào? That's a beautiful thing, okay? Nó là một cái điều tuyệt đẹp. That's not pride. Nó không phải là một cái sự ngạo mạn. So of course we have to be careful for pride. It's a very bad seed. Và tất nhiên thì chúng ta cần phải rất là thận trọng với một cái sự ngạo mạn. Nó thực sự là một cái hạt giống xấu. But enjoyment or rejoicing or coffee meditation about your good seeds, that's a good seed. That's more good seed. Nhưng mà khi mà chúng ta hoan hỷ với những cái việc tốt, những cái hạt giống tốt thì đó thực sự là một cái hạt giống tốt. You know the difference. Okay? Bạn biết cái sự khác nhau đúng không nào? If you really think about it for 5 minutes, you know the difference. Okay? Bạn có thể, nếu mà bạn thực sự nghĩ trong vòng 5 phút thì bạn có thể thấy được cái sự khác nhau. Pride doesn't feel good in your heart.
Cái sự ngạo mạn nó không làm cho bạn cảm thấy tốt trong tim của mình. Rejoicing, gratitude feels good in your heart. Và cái việc hoan hỷ, cái việc biết ơn thì bạn sẽ cảm thấy rất là tốt từ trong tim. Okay, and being happy that you planted a good seed is a very good news seed. Và hạnh phúc vì cái việc là bạn đã tạo ra những cái hạt giống tốt như vậy thì nó là một cái hạt giống mới rất là tốt. Okay, we have 5 minutes, Stanley. Do you guys have any questions? Seiji, you got some questions? Yes. Chúng ta có 5 phút. Có câu hỏi gì không ạ? Seiji, Hey Stanley, can you hear me? Thầy có nghe được? Okay, our first question comes from Oksana from Moscow. Câu hỏi đầu tiên đến từ Oksana ở Moscow. Oksana. So her question is, I live with the principle, help a friend like if it was yourself. Tôi sống. I didn't catch the question, Seiji. Tôi chưa nắm được cái câu hỏi lắm. Oh, it says, I live with the principle of helping friends like you would help yourself. I live by the principle that we should all help our friends the same as we help ourselves. This is a principle in my life. Tôi sống theo cái nguyên tắc là hãy giúp đỡ những người bạn giống như là giúp đỡ chính mình. Nguyên tắc sống của tôi. So I help my boyfriend financially. So therefore, I help my boyfriend financially. Stanley, this is a good thing, right? Do đó thì tôi giúp cho bạn trai của tôi về vấn đề tài chính. Stanley, đây là một cái tin tốt đúng không nào? Good for me. Nó tốt cho bạn và tốt cho tôi nữa. He said he needed urgent money for an urgent operation. My boyfriend told me he needs money for a very emergency operation, physical operation. Yeah. Và bạn trai tôi nói là anh ấy cần tiền cho một cái gọi là cái phẫu thuật về bệnh rất là khẩn cấp. Hey Stanley, can you hear me now? How about now? Oh, Okay, it's okay. I can do. What's the question? Thì câu hỏi là gì? No, you go ahead. I like to hear you. okay. Không. He said he Bạn tiếp tục needed đi, an tôi thích nghe urgent bạn. operation, and I gave him a huge amount of money. He said he needs emergency operation, and I gave him a big amount of money. Anh ấy nói là anh ấy cần một cái cuộc phẫu thuật khẩn cấp và anh ấy cần một số tiền lớn. Then what happened? He deceived me, took my car. He tricked me, and he also took my car. He took my money and my car. Anh ấy đã lừa tôi và lấy chiếc xe của tôi. Anh ấy đã vừa lấy tiền và lấy xe của tôi. Am I doing something wrong? Why do good things happen? Why do bad things happen as a response to the good things that I do? Good. So I did a good thing, but I got a bad result. How is that possible? Như vậy thì tôi đã làm một điều tốt. Tại sao tôi nhận lại cái kết quả xấu? Tại sao điều này lại xảy ra? Hey Stanley, if I say it's a time delay problem, then will you translate? Will you explain it in English and translate yourself? Okay. Stanley, khi mà tôi nói về cái vấn đề về cái khoảng cách thời gian thì bạn sẽ If I tự tell this lady from Oksana from Moscow, nếu tôi nói với Oksana từ Nga, you have to remember the time delay. Bạn phải nhớ về cái việc là cái sự That's cái the key độ here. trễ về But thời I gian. want you to give the answer to Oksana, and I'm going to relax. Tôi muốn các bạn nói với Oksana và tôi chỉ cần thư giãn. But don't forget to translate yourself. It cannot work like that. You have to do the answer yourself, otherwise other people won't hear. Oh, I'm sorry, Stanley. Tôi xin lỗi Stanley. Yeah, it's not going to work. Okay, let's do it this way. Chúng ta sẽ giải thích cái cách này. Okay. This is a famous problem called time delay. Đây là một cái vấn đề rất nổi tiếng được gọi là cái sự độ trễ về thời gian. Maybe last year you gave some small amount of money to somebody to help them. Có thể là năm ngoái bạn đã cho đi một cái số tiền cho ai đó để giúp đỡ họ. Then that seed grow for 1 year. Và hạt giống đó nó đã tăng trưởng trong 1 năm. Then finally you had a lot of money.
Và cuối cùng thì bạn có được rất là nhiều tiền. And then you try to help your boyfriend with this operation, right? Và khi mà bạn cố gắng giúp bạn trai của mình để cho cái cuộc phẫu thuật. So here's helping other person with money. Ở đây là việc giúp đỡ người khác bằng tiền của mình. And it creates more money in your life. Và nó tạo ra nhiều tiền hơn trong cuộc đời của bạn. Now, also before, maybe you lied to somebody like your mom. Cũng như vậy thì trước đây bạn đã từng nói dối với ai đó, giống như là ví dụ bạn nói dối mẹ của mình đi. That because of that, your boyfriend lied to you. Và bởi vì điều đó thì bạn trai của bạn nói dối bạn. Now, Stanley, you have to hold the microphone and go like this. Stanley, hãy cầm cả hai cái microphone và làm như thế này. Now look at my finger, okay? Và các bạn bây giờ hãy nhìn vào ngón tay của tôi. Yeah, this you lied to your mom. Nếu mà bạn nói dối với mẹ của mình. This your boyfriend lied to you. Thì bạn trai của bạn sẽ nói dối với bạn. Đây là bạn trai nói dối với bạn. This you help other person with money in the past. Và đây là bạn đã giúp đỡ ai đó bằng tiền trong quá khứ. This you got the money which your boyfriend took from you. Đây là cái tiền mà bạn bị bạn trai bạn lấy đi. This bad seed make this bad result. Như vậy thì cái hạt giống xấu này nó tạo ra cái kết quả xấu này. This good seed make this good result. Như vậy thì cái hạt giống tốt này nó sẽ tạo ra cái kết quả tốt này. This bad result didn't make this bad result. It's a separate seed. Cái hạt giống xấu này nó không liên quan tới cái kết quả xấu này, nó không liên quan tới kết quả xấu khác. Nó là hai cái hạt giống. But we don't understand because this one come in between the two good ones. Okay. Nhưng mà bạn không hiểu điều đó bởi vì cái này nó đến giữa hai cái điều tốt. Okay, my cafe which I bought. Ok, quán cà phê của tôi mà tôi vừa mới mua. It's in a very small town, many farmers there. Thì đây ở một cái thị trấn nhỏ và rất là nhiều người nông dân ở đây. My Oksana, I give you one more example, then we stop. Oksana, tôi sẽ cho bạn một ví dụ và sau đó chúng ta sẽ dừng lại. Did you ever hear this conversation in the local cafe between two farmers? Bạn có bao giờ nghe cái câu chuyện giữa hai người nông dân ở địa phương với nhau nói chuyện với nhau hay không? They like to drink coffee, Stanley. Họ thích uống cà phê, Stanley. Hey Jen, how you doing? Hey Jack, anh có khỏe không? They talk funny, okay, Stanley? Hey Jen, how you doing? Hey Jack, anh khỏe không? I'm fine, John. I'm real fine. Tôi khỏe, John, tôi khỏe. Stanley, you have to move. Stanley, Hey, di chuyển. what'd you plant this year? Hey, anh gieo cái gì năm nay vậy? Well, I planted corn. I planted the corn seed. Tôi gieo hạt giống bắp. Well, what'd you get in the field? Vậy thì anh thu hoạch được gì? Anh có được gì trên cánh đồng á? God damn, that corn seed made bananas this year. Trời đất ơi, hạt giống bắp mà nó tạo ra chuối trong năm nay. Nobody want banana. Không ai muốn chuối cả. Oh, I'm sorry. Maybe next year your corn seed will make corn. Tôi rất là tiếc, có thể là năm tới thì cái hạt giống bắp của anh nó sẽ nở ra quả bắp. Okay. That same seed always make the same thing, okay? Cùng mà hạt giống nó sẽ tạo ra cùng một kết quả, được không nào? If you help a sick person with a lot of money. Nếu mà bạn giúp đỡ một cái người đang bệnh với rất là nhiều tiền của mình. Later you're gonna be very rich, okay? Về sau thì bạn sẽ trở nên rất là giàu có. Corn seed don't make the banana. Hạt giống bắp thì nó không tạo ra chuối. Okay, see you guys in the next class. Thank you, Stanley.
Ok, hẹn gặp lại các bạn ở livestream tiếp theo. Cảm ơn Stanley.